Xin mời các bạn nghe phần 5 truyện Boylove fanfic thám tử lừng danh Conan, Couple Jinsin, viên đạn bạc tại Kim Chủ Audio. Nhớ nhấn đăng ký kênh, thông báo, like và đăng ký hội viên để nghe audio mới nhất nha. Tình yêu nào xông xênh có thể tặng shop cốc cà phê để shop có thêm động lực nhé ạ. Còn bây giờ chúc các bạn nghe chuyện vui vẻ. Hai Bara ai thấy thế cũng tham gia náo nhiệt. Đúng đấy, Jin. Người này đáng tin sao? Jin thở dài, hai người vừa phải thôi. Vodka hoàn hồn, lập tức nhìn đại ca bằng ánh mắt tủi thân. Đại ca, như cậu đã thấy, hiện giờ cả ba chúng tôi đều biến thành trẻ con. Jin nói, tuy dáng vẻ này có thể tạm thời tránh khỏi sự chú ý của tổ chức, nhưng khi thực hiện một số việc lại rất bất tiện. Vì vậy, tôi muốn cậu, đúng rồi, đại ca. Vodka đột nhiên nhớ ra điều gì, lập tức ngắt lời Jin, giọng điệu vô cùng sốt ruột. Chị dâu đâu rồi? Anh ấy có biết tình trạng hiện giờ của đại ca không? Chị dâu, Conan sững người ấy. Câm miệng cho tôi, đồ ngốc. Jin không thể nhịn thêm được nữa, dùng cây kem trong tay úp thẳng vào mặt Vodka. Sau khi bàn bạc xong mọi chuyện, Conan mặc kệ Vodka đang không ngừng lẩm bẩm, tên nhóc đáng ghét lại dám kéo tay đại ca, ai cho phép cậu làm vậy chứ? Kéo Jin rời khỏi cửa hàng thức ăn nhanh dưới ánh mắt tràn đầy oán niệm của hắn. Hai Bara ai thong thả lau tay, ném cho Vodka một ánh mắt thương hại rồi cũng đi theo phía sau hai người. Vodka trơ mắt nhìn đại ca không chút lưu luyến bỏ lại mình, đầu cũng không quay lại mà rời đi. Lập tức nghẹn lời. Đáng ghét, hai tên nhóc này, một người còn khốn nạn hơn người kia. Chiba sao? Ở phía bên kia, sau khi nghe Conan kể lại kế hoạch đi chơi của tiến sĩ Agatha, Jin dường như nhớ tới điều gì đó. Nói mới nhớ, đã đến mùa hè rồi. Conan chợt nhớ lại cảnh gặp người này tại nhà trọ suối nước nóng ở Chiba một năm trước. Thật khó tưởng tượng người khi đó đã không chút lưu tình ném cậu ra ngoài cửa, bây giờ lại bình thản bước bên cạnh cậu như thế này. Trong lòng Conan nhất thời dâng lên cảm xúc khó tả. Vậy là cả hai người đều đồng ý với đề nghị của tiến sĩ đúng không? Hai Bara ai nhìn hai người đang đi phía trước mình, tớ sẽ trả lời bác ấy như vậy. Nói xong, đến ngã rẽ, cô dừng lại, chào tạm biệt hai người rồi đi về phía nhà tiến sĩ Agatha. Im lặng một lát, Conan đưa tay sờ mũi, pháo hoa và suối nước nóng ở Chiba đều rất nổi tiếng, còn có cả lễ hội mùa hè nữa. Rốt cuộc cậu muốn nói gì? Jin liếc Conan đang cố tìm chủ đề, vòng vo không phải phong cách của cậu, Kudo Shinichi. Bị Jin nhìn thấu mục đích, Conan chỉ có thể cười gượng vài tiếng, trong lòng thầm cảm thán tại sao tên này lại nhạy bén đến vậy. Anh cứ nói hết mọi chuyện cho Vodka như thế, người đó sẽ không. Tên đó tuy ngu ngốc nhưng vẫn đáng tin. Hơn nữa, có vài chuyện để hắn thực hiện sẽ thuận tiện hơn. Jin giải thích mục đích của mình, sau đó nhìn đứa nhỏ bên cạnh. Thứ cậu muốn hỏi không phải chuyện này, đúng không? Bị đôi mắt xanh sẫm nhìn chăm chú, Conan cảm thấy ý đồ của mình hoàn toàn bị nhìn thấu. Do dự một lát, cuối cùng cậu vẫn thử thăm dò. Cái đó, Vodka nói chị dâu gì đó. Cảm nhận được tâm trạng có phần không vui của người bên cạnh, Conan lập tức bổ sung, tôi chỉ hơi tò mò thôi, tuyệt đối không có ý gì khác. Cậu cảm thấy lời tên ngốc đó nói có thể tin được sao? Jin bất lực xoa trán, cả ngày hắn không biết đang suy nghĩ những gì, đầu óc càng ngày càng ngu ngốc. Vậy nghĩa là Vodka chỉ đang nói linh tinh sao? Conan cố gắng kiềm chế niềm vui nhỏ bé đang nhảy nhót trong lòng. Nhìn sự mong đợi và vui mừng không thể che giấu trong đôi mắt xanh lam kia, Jin khẽ nhướng mày, động tác nhỏ tới mức gần như không thể nhận ra, cũng không hoàn toàn là nói linh tinh, ít nhất từ góc nhìn của hắn, một vài chuyện đúng là như vậy. C có ý gì? Câu trả lời mơ hồ này khiến Conan hoàn toàn không hiểu nổi. Jin cong khóe môi, gương mặt vốn lạnh nhạt vì nụ cười ấy mà trong nháy mắt trở nên vô cùng chói mắt. Hắn lấy một cây kẹo que từ trong túi, bóc lớp vỏ rồi ngậm vào miệng, sau đó thản nhiên bước về phía trước, tự mình chậm rãi suy nghĩ đi. Ngài thám tử. Conan bị nụ cười hiếm thấy của Jin làm cho ngây người. Đến khi hoàn hồn, cậu mới nhận ra đứa nhỏ đã đi được một đoạn, lập tức vội vàng đuổi theo. Khoan đã, chờ tôi với. Vậy rốt cuộc chuyện chị dâu kia là thế nào chứ? Mãi đến khi cả nhóm ngồi lên tàu Shinkansen đi Chiba, Conan vẫn còn rối rắm về vấn đề này. Ở hàng ghế phía trước, các thành viên đội thám tử nhí đi cùng đang được Gian trông nom, hào hứng áp mặt vào cửa sổ nhìn cảnh vật bên ngoài, thỉnh thoảng lại phát ra vài tiếng kinh ngạc. Conan cảm thán sức lực dồi dào của mấy tên nhóc, sau đó quay đầu nhìn về phía sau, tiến sĩ Agatha và Mori Kogoro đang câu được câu không trò chuyện. Dường như tất cả mọi người đều có việc để làm. Nhưng mà, Conan nhìn sang bên trái. Hai Bara ai đang đeo tai nghe, đọc quyển tạp chí trong tay, trên mặt hiện rõ vẻ, tớ không muốn để ý đến các cậu, vì vậy các cậu cũng đừng làm phiền tớ. Cậu lại nhìn sang bên phải, Jin đã đeo bịt mắt, tựa vào cửa sổ ngủ từ lâu. Ngồi giữa hai người, Conan không nhịn được thở dài. Chán quá. Sao vậy? Bên tai đột nhiên vang lên giọng nói lạnh nhạt. Conan quay đầu nhìn sang bên phải. Có lẽ nghe thấy tiếng thở dài của cậu, đứa nhỏ đang đeo bịt mắt hơi nghiêng đầu. Đôi mắt đen vô cơ được thêu trên chiếc bịt mắt màu đỏ nhìn thẳng về phía Conan, khiến cậu không nhịn được giật mình.
Sao anh lại chọn một chiếc bịt mắt như thế này? Khóe miệng Conan giật giật. Trông đáng sợ quá. Haibara chọn. Jin đáp. Tôi cảm thấy không tệ. Không tệ chỗ nào chứ? Gu thẩm mỹ của tên đó càng ngày càng kỳ lạ rồi. Conan có phần lo lắng. Nếu anh bị cô ấy làm hư thì phải làm sao? Chỉ bằng cô ta. Jin cong khóe môi, sau đó lại dựa đầu vào cửa sổ, không nói thêm nữa. Ánh sáng từ ngoài cửa sổ rơi xuống người đứa nhỏ, phác họa một quầng sáng dịu dàng. Mái tóc dài màu bạch kim phản chiếu ánh sáng, tựa như ánh trăng đang chậm rãi chảy xuống. Conan im lặng, ánh mắt như bị dính trên người hắn, không thể rời đi, cho dù đã biến thành trẻ con, trên người Jin dường như vẫn có một sức hút rất dễ khiến người khác chú ý, hơn nữa còn có mái tóc nổi bật kia. Tiếp viên đã đi ngang qua đây 3 lần, lần nào ánh mắt cũng dừng trên người tên này một lúc lâu. Nếu không phải hắn đang bày ra dáng vẻ ngủ say, thật tình, sao người này lại dễ thu hút sự yêu thích của người khác như vậy chứ? Vì thế, chuyện chị dâu mà Voska nói cũng không hẳn là không thể. Dù sao Jin cũng đâu có phủ nhận hoàn toàn. Conan có phần chua xót nghĩ, lễ hội mùa hè là một ngày hội vô cùng náo nhiệt, đặc biệt tại Chiba, nơi nổi tiếng với suối nước nóng và pháo hoa. Cứ mỗi khi mùa hè đến, trời còn chưa tối, đủ loại quầy hàng đã được dựng lên từ sớm dọc hai bên đường. Người mặc yukata, đi guốc gỗ tụ tập thành từng nhóm nhỏ, chậm rãi đi qua, mùi thơm của đồ ăn hòa lẫn với tiếng cười nói vui vẻ, bay lên bầu trời đêm lấp lánh những vì sao. Đó là một khung cảnh khiến người ta không nhịn được muốn mỉm cười. Sau khi để hành lý tại nhà trọ suối nước nóng đã đặt trước, mấy đứa trẻ lập tức nóng lòng thay yukata rồi kéo Haibara Ai, người vẫn đang chậm rãi đi guốc gỗ, chạy ra ngoài. Khoan đã, chờ một chút, tớ còn chưa. Haibara Ai bị Ayumi đang hưng phấn kéo đến loạng choạng. Để giữ thăng bằng, đồng thời tìm thêm một người chịu chung số phận, cô tiện tay túm lấy cánh tay Conan. Thế là ba đứa trẻ nối thành một hàng, lao thẳng vào dòng người. Dáng vẻ của ba người khiến những người gặp phải đều vội vàng tránh đường. Conan bị kéo ở cuối cùng quay đầu nhìn lại, nhờ dòng người bị bọn họ tách ra, Jin đang thong thả đi phía sau vô cùng thoải mái, không nhanh không chậm theo sau. Nhìn Conan bị kéo đến mức có phần chật vật, Jin nhướng khóe môi, nở một nụ cười tràn đầy ý xem kịch vui. Đáng ghét. Không có chuyện gì thì cười đẹp như vậy làm gì chứ? Conan lập tức quay mặt đi, không nhìn hắn nữa. Rani-chan, ở đây, Ayumi đột nhiên vui vẻ vẫy tay về phía nào đó, sau đó dẫn mấy người băng qua đám đông, chạy tới một khu vực tương đối vắng. Ayumi. Gian quay đầu lại. Conan. Còn có ai và Jin nữa, các em đều tới rồi sao? Rani-chan, Genta và Mitsuhiko đâu rồi? Ayumi chỉ một lòng muốn tìm những người bạn nhỏ của mình, hai em ấy vừa đi tới chỗ vớt cá vàng rồi. Gian chỉ về một hướng khác, Ayumi hơi bất mãn chu môi, quá đáng thật, lại không dẫn em theo. Haibara, chúng ta cùng đi nhé. Xin lỗi, tớ không có hứng thú với trò đó, cậu cứ đi đi. Haibara Ai từ chối lời mời của cô bé, Ayumi do dự một lát, vậy. Được rồi, lát nữa chúng ta cùng xem pháo hoa nhé. Thấy Haibara Ai gật đầu, Ayumi mới buông tay, chạy về phía quầy vớt cá vàng. Nếu không muốn vớt cá vàng, các em muốn chơi gì không? Ran cười híp mắt hỏi ba đứa trẻ trước mặt. Muốn ăn gì cũng được, hôm nay chị mời. Rani-chan, em muốn ăn takoyaki. Conan đã quen đóng vai trẻ con trước mặt Gian, lập tức là người đầu tiên giơ tay. Đến khi phản ứng lại, cậu đã nhận được hai ánh mắt khinh bỉ. Này, hai người bây giờ cũng là trẻ con đấy. Trẻ con thì nên có dáng vẻ của trẻ con, hai người có hiểu không hả? Conan tức giận trừng lại, Haibara Ai dứt khoát tặng cậu một cái liếc mắt. Jin thì thẳng thừng quay mặt sang một bên. Conan, mệt mỏi thật sự. Ran hoàn toàn không nhận ra sóng ngầm đang cuộn trào giữa ba người, kéo Conan đi về phía quầy bán takoyaki. Conan thật ra không hề muốn ăn takoyaki, chỉ muốn làm bầu không khí sôi động hơn. Cái đó, Ran-san. Một giọng nam trầm thấp đột nhiên vang lên, mấy người cùng quay đầu lại, nhưng phản ứng khi nhìn thấy người tới lại hoàn toàn khác nhau. Ngay khi nhìn thấy người đó, Jin lập tức nhướng cao chân mày. Conan biết thân phận FBA của người kia nên phản ứng đầu tiên là liệu có vụ án nào đang xảy ra gần đây hay không. Haibara Ai thì khoanh hai tay trước ngực, rõ ràng bày ra dáng vẻ chuẩn bị xem kịch vui. Ran hơi kinh ngạc gọi tên người tới, Akai-san, sao anh lại ở đây? Nghe nói pháo hoa ở Chiba rất nổi tiếng. Tôi vẫn chưa có cơ hội tận mắt nhìn thấy nên lần này đặc biệt tới xem. Akai Shuichi bước về phía mọi người, ánh mắt kín đáo lướt qua Jin. Mọi người cũng tới du lịch sao? Vâng, chúng tôi cũng tới đây chơi. Gian có thiện cảm với người đàn ông từng giúp đỡ mình, vì vậy chủ động mời. Akai-san không ngại thì đi cùng chúng tôi nhé. Được. Akai Shuichi đáp. Thật ra lần này hắn tới đây vốn là vì những người này. Mặc dù Jin tuyên bố mình đang chuẩn bị ra tay với tổ chức áo đen, nhưng hiểu rõ thủ đoạn của người đàn ông này, Akai Shuichi vẫn chưa hề thả lỏng việc giám sát hắn. Akai Shuichi và Ran sóng vai đi phía sau ba đứa trẻ. Khóe mắt hắn vẫn luôn chú ý tới bóng lưng có mái tóc dài màu bạch kim.
Một sát thủ hàng đầu lại có thể chung sống hòa thuận với một thám tử lừng danh. Hơn nữa hai người còn biết rõ thân phận thật của nhau. Chỉ nghĩ thôi cũng cảm thấy khó tin. Còn có cô bé tóc nâu trà bên cạnh họ. Đường nét gương mặt dường như khá quen thuộc. Kể từ khi Akai Shuichi xuất hiện, Conan vẫn luôn có vẻ bất an, thậm chí còn hơi nóng nảy. Jin nhận ra điều đó, hạ giọng hỏi, sao vậy? Conan nghiêm mặt, vẻ mặt vô cùng nghiêm túc, tôi luôn cảm thấy tên này có ý đồ xấu. Hắn hình như đã để mắt tới Ran. Hả? Hai Bara ai quay đầu nhìn Akai Shuichi và Ran đang sóng vai bước đi, trầm ngâm. Nhìn qua thì hình như đúng là có cảm giác đó, đúng không? Tôi biết ngay mà. Tên này thường xuyên lảng vảng dưới văn phòng, hóa ra là có ý đồ với Ran. Conan siết chặt nắm tay. Muốn theo đuổi Ran sao? Tuyệt đối không thể tha thứ. Đó là cô bạn thanh mai trúc mã của cậu. Mặc dù bình thường có hơi bạo lực, dù sao cũng là người đã lớn lên cùng cậu từ nhỏ. Làm sao cậu có thể trơ mắt nhìn cô dễ dàng bị người khác lừa đi, cho dù đối phương là FBE, trước khi cậu hiểu rõ lai lịch và ý đồ của người kia, tuyệt đối không thể để hắn đạt được mục đích. Vì chuyện này liên quan tới người con gái đó nên cậu mới để tâm như vậy sao? Jin nhìn dáng vẻ căm phẫn của Conan, hơi nheo mắt, trong lòng dâng lên cảm giác khó chịu. Mấy người đi ngang qua một quầy bắn súng có thưởng. Ran nhìn thấy con gấu bông cao bằng người trong khu phần thưởng, không nhịn được nhìn thêm vài lần. Akai Shuichi nhận ra điều đó, thuận thế thể hiện phong độ lịch thiệp, chỉ vào quầy hàng. Ran-san thích con gấu đó sao? Ran vội vàng xua tay, không phải đâu. Tôi chỉ cảm thấy nó khá giống một con gấu mình từng nhìn thấy. Akai Shuichi đã bước về phía quầy hàng. Nếu Ran-san thích, tôi sẽ thắng nó về cho cô. Hả? Nhưng mà... Ran vừa định ngăn lại thì Conan đã chắn trước mặt cô. Ran Ni-chan thích con gấu đó sao? Em sẽ thắng nó về cho chị. Nói xong, cậu cũng đi về phía quầy hàng. Đừng hòng dùng một con gấu bông để giành được trái tim của Ran. Cậu tuyệt đối sẽ không dễ dàng giao cây cải trắng. Không đúng, cậu tuyệt đối sẽ không để con heo. Cũng không phải. Tóm lại, cậu tuyệt đối không thể giao Ran cho tên này. Chẳng phải chỉ là bắn súng thôi sao? Cậu cũng biết. Mang theo cảm giác nguy hiểm như cây cải trắng mình vất vả nuôi lớn sắp bị heo ủi mất. Conan tràn đầy ý chí chiến đấu đi tới trước quầy, đưa tay định cầm khẩu súng đồ chơi trên bàn. Nhưng một bàn tay khác còn nhanh hơn cậu. Conan quay đầu. Đứa nhỏ tóc bạch kim hất cằm về phía cậu bằng tư thế không cho phép từ chối, đôi mắt chăm chú nhìn cậu, để tôi. Nhưng mà, Conan sững người. Duy nhìn đôi mắt hiện giờ chỉ chăm chú vào mình. Trong con ngươi xanh sẫm hiện lên vẻ hài lòng, tôi sẽ thắng tên đó, cậu chỉ cần đứng bên cạnh nhìn là được. Chủ quầy bắn súng có thưởng là một người đàn ông trung niên đeo kính râm, dưới cằm để một chòm râu. Bộ yukata màu nâu trông hơi lôi thôi, khiến cả người ông ta toát lên cảm giác chán chường, sa sút. Thấy có khách tới, ông ta lập tức phấn khởi mời chào, hoan nghênh quý khách. Bắn súng có thưởng đây. Bắn trúng món nào thì có thể mang món đó về. Akai Shuichi nhìn chủ quầy, con gấu kia cũng được sao? Đó là giải nhất của cửa hàng chúng tôi. Chủ quầy chỉ vào bia ngắm treo trên một thân cây cách đó khoảng 100 mét, nhìn từ đây chỉ lớn bằng chiếc bánh. Quý khách phải bắn trúng liên tiếp 10 phát, không được trượt phát nào mới có thể đổi con gấu đó. Lúc này, không ít du khách đã tụ tập xung quanh, tò mò nhìn một người lớn và một đứa trẻ chuẩn bị thi đấu. Akai Shuichi và Jin liếc nhau, hai người đồng thời ước lượng trọng lượng khẩu súng trong tay, sau đó nâng súng, ngắm bắn và bóp cò cùng một lúc, đoàng. Một người đứng gần bia nhìn thấy hai chấm đen gần như chồng khít lên nhau trên tấm bia, lập tức vui mừng hét lớn, trúng rồi, cả hai đều bắn trúng. Jin và Akai Shuichi lại nhìn nhau. Conan thậm chí có thể nhìn thấy những tia lửa lách tách bắn ra ở nơi ánh mắt hai người giao nhau, nhất thời cảm thấy hơi đau đầu. Rõ ràng đều là người lớn, sao lại trẻ con như vậy chứ? Đoàng, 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 đoàng. 4 tiếng súng liên tiếp vang lên, có người lập tức báo kết quả, tất cả đều trúng bia. Lần này, trong đám đông liên tục vang lên những tiếng kinh ngạc, người thanh niên kia giỏi thật, chắc đã từng luyện bắn súng, rõ ràng đứa trẻ kia còn giỏi hơn, lại có thể ngang tài ngang sức với người lớn. Rốt cuộc họ là ai vậy? Hai người đang trở thành trung tâm bàn luận hoàn toàn không bị ảnh hưởng. Akai Shuichi nhìn đứa nhỏ chỉ cao tới đùi mình, nhướng mày, xem ra cho dù mang dáng vẻ này, vẫn không thể coi thường cậu. Duyên lạnh lùng hừ một tiếng, kỹ thuật của anh hình như đã sa sút. Akai Shuichi mỉm cười, tôi đang cân nhắc tình trạng hiện giờ của cậu nên chưa dùng hết sức. Nếu không, người khác sẽ nói tôi bắt nạt trẻ con. Duyên lạnh lùng liếc hắn, liên tục bóp cò. 5 tiếng súng vang lên. Cả 5 viên đạn đều bắn trúng chính giữa hồng tâm. Conan đứng bên cạnh chăm chú nhìn Jin. Động tác của hắn trôi chảy, gọn gàng, khi ngắm bắn, vẻ mặt bình tĩnh, thong dong. Trong khoảnh khắc, cậu dường như lại nhìn thấy người đàn ông khi trưởng thành, lạnh lùng và mạnh mẽ. Thật sự là như vậy, chỉ cần bỏ qua hoàn cảnh xung quanh. Akai Shuichi đương nhiên không muốn yếu thế trước đối thủ cũ, hắn thậm chí còn sử dụng động tác giống hệt Jin, bắn cả 5 viên đạn còn lại vào hồng tâm.
Sau đó, hắn hạ súng, nhìn đứa nhỏ bên cạnh bằng ánh mắt khiêu khích. Duyên nheo mắt nhìn hắn, một lúc lâu sau, hắn đột nhiên quay sang chủ quầy. Ông vừa nói bắn trúng thứ gì thì có thể lấy thứ đó, đúng không? Chủ quầy vẫn còn chìm trong kinh ngạc trước kỹ năng bắn súng của hai người, vội vàng gật đầu, đúng, đúng vậy, chỉ cần bắn trúng thứ gì thì có thể lấy. Á, một tiếng súng giòn tan vang lên, kéo theo tiếng hét thảm thiết của chủ quầy. Giọng Diên lạnh nhạt vang lên ngay sau đó, kính dâm, lấy được. Chủ quầy vội vàng xua tay, khoan đã, không tính tôi và đồ trên người tôi. Á, đồng hồ đeo tay, tôi lấy. Akai Shuichi hạ súng, nhìn sang Jin, hai người đối diện nhau trong chốc lát, sau đó lại đồng thời nâng súng, chĩa về phía chủ quầy. Tiếp theo, tiếng súng liên tục vang lên, xen lẫn tiếng hét thảm của chủ quầy. Hai người vẫn không nhanh không chậm đối thoại. Râu, lấy được. Tóc, tôi lấy. Yukata, lấy được. Guốc gỗ, tôi lấy. Ran lo lắng nhìn tình hình trước quầy bắn súng. Haibara ai lại đầy hứng thú đứng xem náo nhiệt. Conan nhìn hai người đang thi đấu, sau đó lại nhìn phản ứng của mọi người xung quanh, không nhịn được đưa tay che mặt. Vì đang mang cơ thể trẻ con nên sức lực của Jin không còn được như trước. Hắn có thể cảm nhận rõ cánh tay mình bắt đầu đau nhức. Nếu cứ tiếp tục thế này, hắn sẽ bị tên kia vượt qua. Đó là chuyện tuyệt đối không thể xảy ra. Nghĩ vậy, một tia sáng lóe lên trong mắt Jin. Hắn đột nhiên ném khẩu súng xuống đất, không nói một lời, cúi đầu đi tới trước mặt Ran. Akai Shuichi sững người. Tên này lại định giở trò gì? Xin lỗi. Tôi không thắng được người kia. Jin ngẩng đầu lên. Trên gương mặt vốn cứng nhắc, đôi mày khẽ nhíu chặt, bày ra vẻ vô cùng thất vọng nhưng vẫn cố kìm nén tủi thân. Tôi chỉ muốn thắng con gấu đó về cho Randy-chan thôi. Gian lập tức ngẩng lên, chừng Akai Shuichi vẫn còn đang sững sờ tại chỗ. Những người xung quanh cũng dần hoàn hồn khỏi kỹ năng bắn súng xuất sắc của đứa trẻ. Lúc này bọn họ mới ý thức được Jin chỉ là một đứa bé khoảng 7-8 tuổi. Trong khi đó, Akai Shuichi là người lớn nhưng lại nghiêm túc thi đấu với một đứa trẻ, còn không chịu nhường lấy một chút, quả thật có phần quá tính toán, lại nghiêm túc hơn thua với một đứa trẻ như vậy. Đúng đấy, là người lớn, chẳng phải nên nhường một chút sao? Thật chẳng biết xấu hổ. Nghe rõ những lời bàn tán xung quanh, sắc mặt Akai Shuichi lập tức tối sầm, hắn chừng Jin một cái. Jin nhướng mày với hắn, sau đó hơi co người trốn sau lưng Gian. Khóe mắt Conan không ngừng co giật. Akai-san. Ran che chở cho đứa nhỏ, nghiêm túc nhìn Akai Shuichi, cảm ơn ý tốt của anh, nhưng cách làm của anh khiến tôi hơi khó chịu. Hơn nữa, tôi cũng chưa từng nói mình muốn con gấu đó. Không phải như vậy. Akai Shuichi giơ tay chỉ về phía Jin. Rõ ràng tên đó. Akai-san, cứ tiếp tục làm phiền anh như vậy cũng không tốt. Chúng tôi có thể tự lo cho mình trong thời gian còn lại. Ran nói xong, nắm tay Jin, dẫn theo Conan và Haibara ai đang xem náo nhiệt đến nghiện rồi rời đi. Vậy chúng tôi xin phép đi trước. Khoan đã, chờ một chút. Akai Shuichi bất lực đưa tay ra. Jin quay đầu lại, cong khóe môi với hắn. Trên gương mặt tinh xảo hiện lên một nụ cười trào phúng vô cùng rõ ràng. Akai Shuichi. Tên này, không hổ là người của tổ chức áo đen, ngay cả trái tim cũng đen tối. Ran dịu dàng an ủi Jin. Jin đừng buồn, vừa rồi em thật sự rất lợi hại, khả năng bắn súng còn tốt hơn cả Shinichi đấy. Nhưng em vẫn không thể thắng con gấu đó về cho chị. Jin thấp giọng nói, tiếp tục diễn trọn hình tượng một đứa trẻ đang đau lòng. Không sao đâu, chị cũng không thích con gấu đó đến vậy. Chỉ là vừa rồi Akai-san quá kiên quyết nên chị chưa kịp từ chối. Gian nhìn đứa nhỏ đang cúi đầu, đau lòng vô cùng. Em muốn ăn gì? Chị mua cho em. Duyên vẫn cúi đầu nhìn mặt đất để che giấu biểu cảm. Khóe miệng hắn không nhịn được giật nhẹ, bắt đầu hơi hối hận vì vừa rồi đã giả vờ giống một đứa trẻ. Haibara ai vừa xem kịch vui vô cùng thỏa mãn, hiện giờ rõ ràng lại bắt đầu chờ xem trò hay của Jin. Conan liếc người chỉ sợ thiên hạ chưa đủ loạn kia, đưa tay xoa trán rồi bước lên hòa giải. Rani-chan, em muốn ăn táo nướng, em chờ một lát. Ran thuận miệng gạt Conan sang một bên, sau đó tiếp tục hỏi Jin, Jin có muốn ăn gì không? Conan bị đối xử khác biệt, lập tức lộ ra ánh mắt không thể tin nổi. Đôi mắt xanh sẫm của Jin liếc sang, chẳng phải cậu vẫn luôn được cưng chiều sao? Tại sao bây giờ lại không có tác dụng? Conan vẫn tràn đầy khiếp sợ nhìn lại. Sao tôi biết được? Rốt cuộc anh đã làm gì mà Ran lại phớt lờ tôi? Jin chừng cậu, mau nghĩ cách đưa người phụ nữ này đi. Conan chớp mắt, nghiêng đầu. Tự anh nghĩ cách đi, tôi lực bất tòng tâm. Jin nheo mắt. Nhanh lên. Conan dứt khoát xòe hai tay, sau đó ngẩng mặt nhìn Ran. Rani-chan, em ăn giống Jin là được. Haibara ai đã tận mắt theo dõi toàn bộ màn kịch câm giữa hai người, lúc này cũng bước tới gây thêm phiền phức. Vậy tớ cũng ăn giống Jin. Jin âm thầm nghiến răng, chừng cả hai người. Vậy Jin muốn ăn gì? Ran cười híp mắt hỏi. Nụ cười ấy khiến Jin nhớ tới biểu cảm của cô vào ngày hắn bị ép chuyển tới sống tại văn phòng thám tử Mori. Hoàn toàn giống hệt nhau. Im lặng mấy phút, Jin mới thấp giọng nói, táo.
táo nướng. Mọi người chậm rãi đi dọc con đường, dần rời xa các quầy hàng và tiến về phía ngọn núi. Thế nhưng dòng người không hề giảm bớt, trái lại còn ngày càng đông hơn. Gian nhìn thời gian rồi nói với mấy đứa trẻ, chúng ta phải đi nhanh hơn. Đại hội pháo hoa sắp bắt đầu rồi, phải mau lên núi tìm một vị trí đẹp. Như để chứng minh lời Gian, một luồng sáng đột nhiên bay lên bầu trời đêm cách đó không xa. Ngay sau đó, những màu sắc rực rỡ nổ tung giữa không trung. Ran vội vàng nói, mau lên, các nghệ nhân đang bắn thử pháo hoa, xem ra sắp bắt đầu rồi. Vừa dứt lời, dòng người lập tức trở nên hỗn loạn. Cơ thể mảnh mai của Ran nhanh chóng bị đám đông nhấn chìm. Cô chỉ kịp nắm lấy tay hai Bara ai đang đứng gần mình nhất. Conan và Jin đâu rồi? Vừa quay đầu đã không còn nhìn thấy hai đứa trẻ. Gian lo lắng cau mày. Nếu là hai người đó thì không cần quá lo. Hai Bara ai nói cũng đúng. Mặc dù Conan và Jin đều chỉ là trẻ con, nhưng bọn họ luôn khiến chị cảm thấy vô cùng đáng tin cậy. Gian suy nghĩ một chút. Chắc những người như họ được gọi là ông cụ non nhỉ. Bị dòng người chen lấn tách khỏi mọi người. Trước mắt Conan chỉ toàn là chân của những người xa lạ. Cậu gần như bị chen tới mức hai chân không chạm đất, nhưng vẫn không nhìn thấy bóng dáng quen thuộc kia ở đâu. Conan không khỏi cau chặt mày. Jin. Bị dòng người cuốn đi về phía trước, Conan cố gắng nhìn quanh, nhưng vẫn không tìm được người đó. Khoảng cách giữa cậu và vị trí ban đầu ngày càng xa, khiến trong lòng cậu bắt đầu dâng lên sự lo lắng. Jin. Bị đám đông xô đẩy qua lại, Conan đột nhiên giẫm phải một hòn đá lỏng dưới chân, lập tức mất thăng bằng, lảo đảo sắp ngã xuống. Ngã trong tình huống thế này vô cùng nguy hiểm. Conan lập tức hoảng hốt. Với cơ thể trẻ con hiện giờ, xung quanh lại có quá nhiều người, một khi ngã xuống mặt đất, cậu rất dễ bị dẫm đạp. Đến lúc đó, đột nhiên, một bàn tay vươn ra từ trong đám đông, vững vàng nắm lấy cánh tay Conan, ngăn cậu ngã xuống. Người kia kéo cậu xuyên qua dòng người, Conan chỉ có thể đi theo bàn tay đang giữ lấy mình, cho tới khi cả hai tới một nơi tương đối vắng mới dừng lại. Jin. Ngay từ khoảnh khắc cánh tay bị nắm lấy, trong lòng Conan đã tràn ngập cảm giác yên tâm. Cậu nhìn bóng dáng nhỏ bé trước mặt, mỉm cười, cảm ơn anh. Thật tình, chỉ cần không chú ý một chút là cậu đã biến mất. Jin hơi nghiêng mặt, đôi mắt xanh sẫm tựa như viên đá quý tốt nhất khóa chặt người phía sau. Giọng hắn mang theo chút mất kiên nhẫn, nhiều người như vậy, cậu còn chạy lung tung làm gì? Hắn dừng lại một chút rồi nói, cậu không thể ngoan ngoãn ở bên cạnh tôi sao? Kudo Shinichi, bị gọi đầy đủ tên thật, vị thám tử trung học lập tức mở to mắt. Trong khoảnh khắc ấy, tất cả tiếng ồn ào xung quanh dường như đều biến mất. Bên tai cậu chỉ còn lại tiếng trái tim mình đang đập nhanh, từng nhịp rõ ràng và gấp gáp. Một lúc lâu sau, Conan mới mở miệng, anh nói vậy là có ý gì? Sự chờ mong và thấp thỏm nhỏ bé lan khắp cơ thể, khiến giọng cậu hơi khô khốc và run rẩy. Jin chưa từng nhìn thấy tên này cẩn thận đến vậy. Hắn quay đầu đi, không để Conan nhìn thấy ánh mắt mình, vừa định buông tay bước tiếp thì lại bị cậu giữ lại. Conan đứng nguyên tại chỗ, phần tóc mái che khuất đôi mắt, khiến người khác không nhìn rõ biểu cảm. Cậu mím chặt môi, cả người hơi run, dường như động tác vừa rồi đã tiêu hết toàn bộ dũng khí. Ngốc. Jin không quay đầu lại, chỉ thấp giọng lẩm bẩm một câu, sau đó trở tay nắm chặt bàn tay Conan. Đại hội pháo hoa Chiba vẫn luôn là một trong những cảnh đẹp nổi bật nhất của mùa hè. Ngắm pháo hoa đầy trời trong lễ hội mùa hè là hoạt động mà tất cả du khách tới đây đều không muốn bỏ lỡ. Khi những chùm pháo hoa rực rỡ nở rộ trên bầu trời, không ai có thể không bị vẻ đẹp huy hoàng, nhưng chỉ tồn tại trong khoảnh khắc ấy thu hút. Đương nhiên, ngoại trừ một người, hai người đi theo dòng người lên đỉnh núi. Khi tìm thấy Mori Kogoro và tiến sĩ Agasa đã chiếm được vị trí đẹp từ sớm, Jin mới buông bàn tay vẫn luôn nắm lấy Conan. Thế nhưng mãi tới khi đại hội pháo hoa bắt đầu, Conan dường như vẫn có thể cảm nhận hơi ấm và xúc cảm mà người kia để lại trên tay. Trong đầu cậu như bị nhét đầy một mớ hỗn loạn, hoàn toàn không còn tâm trí ngẩng lên nhìn bầu trời rực rỡ. Rốt cuộc người này có ý gì chứ? Không thể ngoan ngoãn ở bên cạnh tôi sao gì đó. Nói một câu dễ khiến người khác hiểu lầm như vậy, bản thân lại bình tĩnh như chưa từng xảy ra chuyện gì. Cũng không chịu nói rõ ràng, rốt cuộc có phải giống như điều cậu đang nghĩ hay không? Bàn tay còn lại chưa từng được nắm đang giấu trong túi áo, siết chặt tới mức mồ hôi chảy ra, khiến cả lòng bàn tay ướt đẫm. Đây thật sự là một cảm giác chưa từng trải qua. Cẩn thận mong đợi, thấp thỏm rối bời, chua ngọt đan xen, còn lẫn thêm một chút đắng chát. Hết cứu rồi. Cậu thật sự đã rung động. Nhưng còn người kia thì sao? Nếu hắn không có cảm giác giống cậu, nếu tất cả những biểu hiện trước đây chỉ là do cậu suy nghĩ quá nhiều, nếu hắn không thích cậu thì sao? Khi tất cả mọi người đều ngẩng đầu, kinh ngạc chiêm ngưỡng bầu trời đêm, chỉ có Conan thất vọng cúi đầu. Jin đứng bên cạnh thu lại ánh mắt đang dừng trên người cậu, chuyển sang bầu trời đêm rực rỡ. Mãi đến khi đại hội pháo hoa kết thúc và mọi người trở về nhà trọ, Conan vẫn mang dáng vẻ mất hồn. Trong bữa tối, cậu chỉ cúi đầu ăn cơm, không nói lấy một câu.
Ran và Ayumi đã vài lần lo lắng nhìn sang nhưng Conan hoàn toàn không nhận ra. Có chuyện gì vậy? Haibara ai hạ giọng hỏi Jin bên cạnh. Tôi đại khái biết nguyên nhân. Nhìn vẻ thất vọng hiện rõ trên mặt người kia, Jin cụp mắt. Vậy mau giải quyết vấn đề đi. Haibara ai nhìn Conan, cau mày. Dáng vẻ hiện giờ của tên đó khó coi chết đi được. Tôi biết. Jin khẽ đáp, nhìn đứa nhỏ vẫn cúi đầu xúc cơm trong bát. Sau bữa tối, Conan miễn cưỡng lên tinh thần để ứng phó với những câu hỏi thăm lo lắng của Ran, rồi cúi đầu trở về phòng mình. Đóng cửa lại, cậu đưa tay che trán, dáng vẻ vừa rồi, ngay cả chính cậu cũng không nhìn nổi. Conan cười khổ, tự nói với mình, thật tình, đúng là tệ hại đến mức không thể tệ hơn. Quả thật như vậy. Giọng nói lạnh nhạt đột ngột vang lên khiến cả người Conan chấn động. Cậu ngẩng đầu. Đứa nhỏ mặc yukata màu xanh đen đang ngồi ngay ngắn sau bàn trà, đôi mắt xanh sẫm chăm chú nhìn cậu. Conan cảm thấy trái tim mình lập tức đập dữ dội, do dự gọi tên hắn, Jin. Rốt cuộc cậu đang lo lắng chuyện gì? Jin nhìn cậu, lên tiếng hỏi. Conan cúi đầu, cậu đang lo lắng điều gì? Chỉ cần nghĩ tới khả năng người này không hề thích mình, cậu đã không thể kiểm soát được cảm giác đau lòng. Nhưng những lời tùy tiện như vậy, những lời có thể khiến người này chán ghét, làm sao cậu có thể nói ra? Jin khẽ thở dài, đứng dậy khỏi phía sau bàn trà. Tôi nói này, cậu không thể tự tin hơn một chút sao? Kudo Shinichi. C có ý gì? Conan sững người. Càng ngày càng ngốc thì thôi, bây giờ ngay cả chút tự tin cũng không còn sao. Jin bước tới gần đứa nhỏ đang mờ mịt nhìn mình, đưa tay tháo kính khỏi sống mũi cậu. Hay là toàn bộ trí tuệ cảm xúc của cậu đều được cộng vào trí thông minh, nên mới trở nên chậm chạp như vậy. CH chậm chạp, nhìn người đang đứng trước mặt mình, Conan không khỏi lùi lại một bước. Lưng cậu chạm vào cánh cửa trượt mỏng phía sau. Cậu cảm thấy tôi là loại người nào? Jin nheo đôi mắt xanh sẫm, dứt khoát đưa tay giữ lấy cằm Conan, khẽ lắc sang hai bên. Bất kỳ ai cũng có thể tùy tiện tiếp cận tôi sao? Bất kỳ ai cũng có thể khiến tôi đưa tay ra sao? Bất kỳ ai cũng có thể ở bên cạnh tôi sao? Ngay cả chuyện đó cũng không nghĩ ra, không phải chậm chạp thì là gì, ngài thám tử? Bộ não vốn ngừng hoạt động từ khi Jin tiến lại gần cứng nhắc xoay chuyển vài vòng. Conan không thể tin nổi mở to mắt, anh nhỉ? Hắn đang nói gì vậy? Những lời rõ ràng như vậy. Chẳng lẽ người này, chẳng phải cậu là Holmes của thời 2C sao? Chuyện đơn giản như vậy cũng không nghĩ ra, còn phải để tôi tự miệng nói rõ. Thấy Conan lại lộ ra vẻ mờ mịt, giọng Jin đột nhiên thay đổi. Hắn cong khóe môi. Sao vậy? Muốn tôi đổi sang một cách khác để biểu đạt rõ hơn sao? Một cách khác? Anh buông tôi ra. Conan vừa hoàn hồn đã thấy gương mặt Jin ghé sát tới, lập tức giãy giụa nhảy sang bên cạnh. Đê đừng đột nhiên lại gần như vậy chứ. Bị đẩy ra, Jin nhún vai, cậu cứ ngẩn người mãi. Tôi chỉ muốn khiến cậu tỉnh táo lại. Cũng không cần ghé sát như vậy chứ. Tôi đâu phải công chúa ngủ trong rừng. Conan đưa tay che đôi tai đang nóng bừng. Nếu không làm thế, cậu lại không hiểu rồi tiếp tục suy nghĩ lung tung, đúng không? Jin khoanh hai tay trước ngực, sau đó lại tự khiến tâm trạng mình suy sụp. Rốt cuộc sao cậu có thể ngốc đến vậy? Tôi tốt xấu gì cũng là một thám tử. Anh cứ nói tôi ngốc mãi sẽ khiến tôi rất khó chịu đấy. Conan cố nhịn nhưng cuối cùng vẫn xù lông. Tôi nói này, cậu thích tôi đúng không? Kudo Shinichi. Jin đột nhiên hỏi. Gương mặt Conan lập tức đỏ bừng như cà chua. Nhưng vừa rồi cậu lại đẩy tôi ra. Jin nhướng một bên mày nhìn cậu. Anh đủ rồi đấy. Bây giờ tôi vẫn là trẻ con đúng không? Anh cũng đang mang cơ thể trẻ con mà. Vậy mà anh vẫn xuống tay được sao? Conan giơ tay chỉ vào Jin, đau đớn lên án. Vì thế, ban đầu tôi định đợi cơ thể khôi phục, sau khi giải quyết chuyện Zoom rồi mới nói với cậu. Jin thở dài. Nhưng nhìn cậu bắt đầu tự chui vào ngõ cụt, nếu còn không nói rõ thì chẳng biết cậu sẽ suy diễn tới mức nào. Vì vậy, tôi chỉ có thể nói ngay bây giờ. Đứa nhỏ có mái tóc dài màu bạch kim nhìn thẳng vào mắt người đối diện. Đôi mắt xanh sẫm sâu thẳm và mềm mại như mặt hồ mùa xuân. Conan im lặng, ngơ ngác nhìn Jin, trong đôi mắt đó, cậu có thể nhìn thấy rõ hình bóng của mình. Conan mở miệng, nhưng cuối cùng chỉ có thể gọi tên người trước mặt, Jin. Vì vậy, mau bình tĩnh lại, đừng tiếp tục suy nghĩ lung tung, ngoan ngoãn ở bên cạnh tôi là được. Jin hất cằm với đứa nhỏ rồi xoay người đi vào phòng trong, tôi không muốn ngủ cùng ông lão kia. Chia cho tôi nửa giường. Nếu tiến sĩ Agatha biết anh gọi bác ấy như vậy, chắc chắn sẽ khóc. Conan thở dài, nhưng tâm trạng lại lập tức bình tĩnh trở lại, thậm chí còn dâng lên một chút vui mừng kín đáo. Cậu có thể mạnh dạn cho rằng, Jin thật ra cũng không hoàn toàn không có cảm giác với cậu, đúng không? James đã liên lạc với tôi, nói rằng anh lại rời Tokyo. Ông ấy vô cùng khiếp sợ. Trong siêu thị, Jody một tay lựa rau củ, một tay cầm điện thoại. Cô liếc bảng giá rồi đặt một túi khoai tây vào xe đẩy. Nguyên văn là, Akai Shuichi, người có thể ngồi yên một chỗ tới mức mọc nấm, vậy mà lại chịu rời khỏi nhà. Chẳng lẽ tận thế sắp tới sao?
Tôi nhớ trước đây anh đâu có thích ở nhà đến vậy. Jin tới Chiba. Tôi lo hắn có hành động gì nên tới quan sát. Trong một góc của nhà trọ suối nước nóng, Akai Shuichi liếc về phía căn phòng Jin đang ở rồi hạ giọng trả lời. Hả? Thật sự chỉ có vậy sao? Jody cầm một quả cà chua lên quan sát, thuận miệng hỏi. Không phải vì Jan-san cũng đang ở đó chứ? Akai Shuichi cau mày. Sao cô lại nghĩ như vậy? Không giống cô chút nào, Jody. Vì Vermont vẫn chưa có tin tức nên cô mới trở nên như vậy sao? Tùy tiện chuyển chủ đề không phải thói quen tốt đâu. Su. Jody đẩy xe mua sắm tới khu bán thịt cừu. Sao chúng ta không tiếp tục nói về Ran-san? Dù sao trước đây cô ấy từng cứu mạng anh. Akai Shuichi giải thích, hoàn toàn không giống cô nghĩ. Tôi tới Chiba để giám sát Jin. Cách đây không lâu có tin vodka từng xuất hiện tại Tokyo, khả năng cao hắn đã gặp Jin. Cũng không thể nói tuyệt đối như vậy đâu, Su. Jody ngắt lời người cộng sự cũ. Hiện giờ Jin đã biến thành trẻ con, hắn còn có thể làm gì? Hơn nữa, chẳng phải hắn đã đứng ở phía đối lập với tổ chức sao? Tên đó, tôi không thể hoàn toàn tin tưởng. Akai Shuichi dập điếu thuốc trong tay. Một người luôn trung thành với tổ chức sao có thể nói phản bội là lập tức phản bội. Nếu hắn có một lý do bắt buộc phải làm vậy thì sao? Tôi không biết lý do nào có thể khiến Jin phản bội tổ chức. Akai Shuichi trả lời. Vậy cứ tiếp tục quan sát đi. Jody ngẩng đầu nhìn về một hướng, sau đó cúp điện thoại, đẩy xe mua sắm đi tới. Vẫn chưa chọn xong sao? Vị nguyên bản và vị lô hội. Thật sự rất khó lựa chọn. Người phụ nữ tóc vàng mắt xanh quay đầu lại, để lộ gương mặt diễm lệ. Đủ rồi đấy. Chỉ là một chai sữa chua mà cũng có thể khiến cô do dự lâu như vậy sao? Jody liếc tủ lạnh trưng bày đủ loại sữa chua rồi đưa tay lấy một chai. Tôi thích vị xoài hơn. Hả? Người phụ nữ lập tức mở to mắt. Cô lại thích hương vị kỳ lạ như vậy sao? Sở thích thật khiến người ta không thể hiểu nổi. Đừng quên hiện giờ cô đang ăn nhờ ở đậu nhà tôi đấy, Vermouth. Jody liếc cô một cái rồi đẩy xe về phía quầy thanh toán, nhìn bóng lưng cô gái FBI dần đi xa. Vermouth cúi nhìn chai sữa chua nguyên vị trong tay, khổ não thở dài. Yeah, người từng vừa nhìn thấy tôi đã lập tức lao tới ôm, tại sao lại biến thành dáng vẻ hiện giờ chứ? Rốt cuộc nữ thần số mệnh đã làm gì cô gái của tôi vậy? Sau lễ hội mùa hè ở Chiba, Moriran nhận được từ người bạn thân Suzuki Sonoko một tấm thiệp mời tham dự lễ khai sản Suzuki do tập đoàn Suzuki xây dựng tại Tokyo. Trong buổi lễ khai trương, tiệc chúc mừng và trao giải Hoa hậu Nhật Bản cũng sẽ được tổ chức cùng lúc. Trân trọng kính mời Mori Kogoro-san cùng gia đình tới tham dự. Như vậy có nghĩa Conan và Jin cũng có thể đi. Ran đặt tấm thiệp mời xuống, nở nụ cười đầy mong đợi. Đến lúc đó còn có thể tận mắt nhìn thấy người vừa giành ngôi vị Hoa hậu Nhật Bản, Tamotsu Karen-san nữa. Karen-san, Mori Kogoro vốn đang ngả người trên sofa uống bia, câu được câu không nghe Ran nói chuyện, lập tức bật dậy, đôi mắt nhỏ hiếm khi mở lớn đến vậy. Con nói Karen-san nào? Chính là Karen-san vừa giành ngôi vị Hoa hậu Nhật Bản đó sao? Nhìn ba mình vừa nghe thấy nhắc tới mỹ nữ đã phấn khích đến mức quên hết mọi thứ, Ran nhìn ông bằng đôi mắt vô cảm. Đúng, chính là Karen-san đó. Vậy ba có muốn đi dự tiệc không? Cả người Mori Kogoro như đang tỏa sáng. Ông lập tức nói ra câu trả lời hoàn toàn nằm trong dự đoán của Ran, đương nhiên phải đi. Nơi có Karen-san xuất hiện, sao có thể thiếu thám tử lừng danh Mori Kogoro này được. Vừa nói, ông vừa hất đầu, bày ra tư thế vô cùng tự tin. Rắc, chiếc cốc giấy trong tay Ran bị bóp méo. Nếu vodka dám bày ra vẻ mặt như vậy, tôi đã bắn chết cậu ta từ lâu. Jin ngậm ống hút, hạ thấp giọng nói. Tôi có nên cảm thấy may mắn không? Khóe miệng Conan giật giật. Tôi phải đi thay chiếc áo khoác này. Đến lúc đó, nếu Karen-san bị tôi mê hoặc, thì tôi không chịu trách nhiệm đâu nhé. Mori Kogoro đã bắt đầu tưởng tượng tới cảnh tượng trong bữa tiệc, nở nụ cười mơ màng rồi đi về phía phòng ngủ dưới lầu. Chúng ta nhất định phải đi cùng người đàn ông này sao? Jin nhìn chằm chằm bóng lưng Mori Kogoro, trong đôi mắt hiện rõ vẻ ghét bỏ và khinh thường. Hắn bắt đầu âm thầm tính toán, nếu tên này gặp chuyện ngoài ý muốn, không thể đi được. Conan lập tức ngăn suy nghĩ nguy hiểm của Jin. Mặc dù bác ấy đúng là rất đáng đánh, nhưng anh cũng không thể. Thế nhưng Conan còn chưa kịp nói hết, từ cầu thang đã truyền tới một tiếng hét thảm thiết. Ngay sau đó là liên tiếp những tiếng rầm rầm loảng xoảng, cuối cùng kết thúc bằng một tiếng va chạm nặng nề, rồi hoàn toàn im bặt. Gian kinh ngạc mở to mắt. Conan im lặng quay sang nhìn đứa nhỏ bên cạnh. Jin sững lại trong chốc lát rồi nhún vai, không liên quan đến tôi. Tôi còn chưa kịp ra tay. Cuối cùng, Gian dẫn theo Conan và Jin tới bệnh viện chào tạm biệt Mori Kogoro đang nằm trên giường với đôi mắt rưng rưng vì bị gãy xương. Tiến sĩ Avasa và Haibara ai nhờ đó vô tình có được cơ hội tham dự, cùng mọi người tới khách sạn Suzuki dự tiệc. Bác Mori không tới được đúng là đáng tiếc. Ngoài Karen-san, lần này còn có rất nhiều nhân vật nổi tiếng tham dự. Suzuki Sonoko tới đón mọi người, sau khi biết đầu đuôi câu chuyện liền lộ vẻ tiếc nuối.
Bác ấy đã bỏ lỡ một cơ hội tuyệt vời để khoe khoang. Trong giọng cậu hoàn toàn không có chút tiếc nuối nào. Conan âm thầm phàn nàn. Ara, đây chính là đứa trẻ gần đây mới chuyển tới sống cùng nhà các cậu sao? Ánh mắt Yuki Sonoko rơi trên người Jin, lập tức sáng lên. Cô nhanh chóng ghé sát tới. Đẹp quá. Em tên gì vậy? Đứa nhỏ có mái tóc dài màu bạch kim quay mặt sang một bên, hoàn toàn không để ý tới cô. Suzuki Sonoko không hề tức giận. Cô cười híp mắt đánh giá mái tóc sáng màu cùng gương mặt tinh xảo dưới lớp tóc, không nhịn được vươn móng vuốt, muốn sờ thử mái tóc dài đang phản chiếu ánh sáng đẹp mắt kia. Conan trơ mắt nhìn sắc mặt Jin tối sầm, khí lạnh quanh người bắt đầu không ngừng tỏa ra, khóe miệng không nhịn được giật nhẹ. Cái đó, Jin đang định tránh bàn tay của người phụ nữ thì cơ thể đột nhiên khựng lại. Bàn tay Suzuki Sonoko lập tức rơi xuống đầu hắn, cuối cùng cũng đạt được mong muốn. Sonoko cảm nhận mái tóc mát lạnh, mềm mại trong tay, trên mặt hiện lên vẻ hạnh phúc. Móng vuốt của cô liên tục vuốt hết lần này tới lần khác. Conan nhìn Jin ngoan ngoãn để Sonoko xoa đầu mà không hề phản kháng, trên mặt lập tức xuất hiện vẻ kinh ngạc như vừa nhìn thấy tận thế. Cậu càng lúc càng lắp bắp, Jin, anh. Jin hơi nghiêng mặt, kín đáo nhìn về một hướng khác. Một lát sau, hắn mới thu lại ánh mắt, sắp bắt đầu rồi. Chúng ta vào trong thôi. Đúng vậy, mau vào thôi, hôm nay chuẩn bị rất nhiều đồ ăn ngon. Sonoko lúc này mới lưu luyến thu tay về, dẫn mọi người bước qua cửa. Conan đi bên cạnh Jin, chăm chú nhìn hắn. Đứa nhỏ hơi cụp mắt, che khuất cảm xúc bên trong, khiến cả người thoáng trở nên lạnh lùng. Conan không nhịn được lên tiếng, Jin, vừa rồi, im lặng, Kudo. Haibara ai đang đi bên cạnh hạ giọng, ở đây có người của tổ chức. Ở đây sao? Conan kinh ngạc. Chúng ta bị phát hiện rồi à? Có lẽ chỉ mới nghi ngờ. Jin ngước mắt, nhanh chóng ghi nhớ toàn bộ bố cục xung quanh. Dù sao chuyện biến thành trẻ con cũng chỉ từng xuất hiện trên truyền hình. Có lẽ mái tóc của tôi đã khiến bọn họ chú ý, đã bảo cậu đổi kiểu tóc mà cậu nhất quyết không chịu. Bây giờ phiền phức tìm tới rồi đấy, Haibara ai lạnh nhạt nói. Jin liếc cô. Buộc hai bím tóc sao? Nhớ tới kiểu tóc Haibara ai muốn thiết kế cho Jin trước khi ra ngoài. Khóe miệng Conan giật nhẹ. Sau đó cậu lại lo lắng hỏi, cứ như vậy, thật sự không sao chứ? Chỉ cần không quá hành động quá lớn là được. Giọng Jin vô cùng bình thản, dường như hoàn toàn không bị chuyện này ảnh hưởng. Tôi cũng muốn xem bọn chúng xuất hiện ở đây để làm gì. Vẫn cảm thấy hơi bất an. Nhưng có người này ở bên cạnh, chắc sẽ không có vấn đề gì. Conan nghĩ vậy, ngẩng đầu nhìn gương mặt bình thản của người bên cạnh. Sự bất an trong lòng cũng dần bị đè xuống. Khi mọi người đi tới cửa đại sảnh, một người phụ nữ mặc bộ đồ công sở màu xám nhạt vội vàng chạy tới. Nhìn thấy Sonoko, cô lập tức dừng bước. Sonoko-san. Suzuki Sonoko lập tức bày ra dáng vẻ của tiểu thư nhà Suzuki, giới thiệu với mọi người, vị này là Kotobuki Mimi-san, quản lý của Karen-san, đồng thời cũng là chị gái của cô ấy. Sau đó cô đoan trang gật đầu với Kotobuki Mimi, hôm nay xin nhờ chị. Biết rõ bản tính của cô tiểu thư này, Conan âm thầm liếc mắt. Người quản lý những người đi cùng Sonoko vài lần, rồi hơi do dự nói, chuyện này, em gái tôi vừa nhận được một bức thư đe dọa. Hả? Sonoko kinh ngạc, sắc mặt Conan lập tức trở nên nghiêm túc. Karen thân mến, chúc mừng cô đã giành chiến thắng. Tối nay, tôi sẽ bắn xuyên trái tim cô, khiến cô trở thành con rối giật dây của tôi. Nếu không, cô chỉ có thể chết. Trong phòng nghỉ của Tamotsu Karen, Sonoko nhận bức thư từ người quản lý và đọc nội dung bên trên. Vừa rồi chúng tôi mới phát hiện nó bị nhét trong khe cửa. Tôi chỉ nói chuyện này cho một số rất ít nhân viên. Người quản lý nghiêm mặt nói. Conan ghé mũi lại gần, ngửi thấy một mùi hương đặc biệt trên tờ giấy, âm thầm cau mày. Mùi này là xì gà sao? Cậu thấy hắn có giống chó nghiệp vụ không? Haibara ai nhỏ giọng hỏi Jin bên cạnh. Jin nhìn Conan một lúc rồi dứt khoát gật đầu. Chuyện này rất nguy hiểm, phải nhanh chóng báo cảnh sát. Nhận ra mức độ nghiêm trọng của sự việc, Sonoko lập tức xoay người định ra ngoài, nhưng lại bị Tamotsu Karen vừa bước ra từ phòng trong ngăn lại. Phía sau cô là một người phụ nữ mặc bộ đồ công sở màu đen. Muốn tới thì cứ việc tới. Tôi đã phải liều mạng nỗ lực mới giành được ngôi vị Hoa hậu Nhật Bản, sao có thể thua một tên tép diêu như vậy? Người phụ nữ có dung mạo diễm lệ đứng trước mặt mọi người, tự tin ngẩng cằm. Ánh mắt Conan rơi trên người phụ nữ đi phía sau cô, chị này là vệ sĩ của Karen-san sao? Người quản lý gật đầu, đúng vậy, Asaka-san là người tôi mời tới để bảo vệ Karen. Karen lại tỏ vẻ vô cùng khinh thường, tôi đã nói không cần làm những chuyện dư thừa rồi mà. Kotobuki Mimi cười khổ, không nói thêm gì. Jin nhìn người vệ sĩ vẫn luôn cúi đầu kia, một lát sau, hắn thu ánh mắt, kín đáo nhìn Haibara ai. Hai người đối diện trong chốc lát, vì Karen kiên quyết phản đối, cuối cùng mọi người vẫn không báo cảnh sát. Trong đại sảnh tổ chức tiệc, cả nhóm ngồi quanh một chiếc bàn tròn, trong lòng ít nhiều đều có phần bất an. Quả nhiên vẫn nên báo cảnh sát, Gian thấp giọng tự nói, Ran-san,
Phía sau đột nhiên truyền tới một giọng nói quen thuộc. Mọi người quay đầu lại. Người đàn ông có đôi mắt xanh lục sẫm cùng đường nét gương mặt kiên nghị đang đứng cách đó không xa. Bộ âu phục chỉnh tề trên người kết hợp với chiếc mũ len trên đầu trông có phần không ăn nhập. Tên này đi đâu cũng đội mũ, chẳng lẽ chiếc mũ mới là cơ thể thật của hắn sao? Conan nhỏ giọng phàn nàn. Akai-san. Ran hơi kinh ngạc. Sao anh cũng ở đây? Một người bạn có việc không thể tới nên đã đưa thư mời cho tôi. Akai Shuichi giải thích một câu, sau đó nhìn sang Jin, người từ lúc hắn xuất hiện vẫn luôn lạnh lùng nhìn chằm chằm mình. Không ngờ lại gặp mọi người ở đây. Đúng là trùng hợp. Nếu là người quen của Ran thì anh cứ ngồi xuống ăn cùng đi. Sonoko bưng khay thức ăn tới, đặt một đĩa bánh ngọt trước mặt ba đứa trẻ. Trẻ con cứ ăn bánh ngọt là được rồi. Haibara ai đưa tay lấy một cốc pudding. Conan cố nhịn một lúc, cuối cùng vẫn vươn tay lấy một miếng mousse được trang trí bằng việt quất và đào vàng. Hương vị hơi kỳ lạ, nhưng cũng không đến mức khó ăn. Conan vừa thưởng thức hương vị bánh ngọt, vừa xúc thêm một thìa cho vào miệng, đồng thời dựng tai nghe cuộc trò chuyện giữa Jin và Akai Shuichi. Con chó FBI tới đây làm gì? Jin chế giễu. Còn cậu ngửi thấy mùi gì mà chạy tới đây? Akai Shuichi lập tức đáp trả. Hai người bắt đầu trừng mắt nhìn nhau. Chúng tôi cảm nhận được sự hiện diện của thành viên tổ chức ở đây. Haibara ai thong thả chen vào. Anh cũng tới vì chuyện đó, đúng không? Đối với con gái, Akai Shuichi vẫn giữ được vài phần lịch thiệp, không sai. Chúng tôi nhận được tin đêm nay sẽ có người của tổ chức xuất hiện tại bữa tiệc. Hơn nữa, nghĩ tới suy đoán táo bạo kia, Akai Shuichi cau mày, mọi người tốt nhất nên cẩn thận. Jin cười lạnh, không ngờ lại được nghe câu đó từ miệng anh. Akai Shuichi nhướng mày, không ngờ cậu còn tự luyến như vậy. Tôi đang nói với cậu sao? Thấy mùi thuốc súng giữa hai người lại bắt đầu nồng lên, Conan lập tức bước tới hòa giải. Jin, chiếc bánh này ngon lắm, anh thử đi. Jin liếc cậu một cái, vừa định mở miệng thì một thìa bánh ngọt đã bị nhét thẳng vào miệng. Vị ngọt pha lẫn hương vị kỳ lạ lập tức lan khắp đầu lưỡi, sau kẹo que, Jin lại một lần nữa bị nhét đầy miệng bánh ngọt. Nhìn gương mặt đang cười đến mức không thấy mắt trước mặt, Jin do dự trong chốc lát, cuối cùng vẫn cau mày nuốt miếng bánh xuống. Vị giác của cậu có vấn đề sao? Loại bánh có hương vị thế này mà cũng ăn được. Mặc dù hơi kỳ lạ, nhưng ăn thêm lại cảm thấy ngon một cách bất ngờ. Conan lại xúc một thìa cho vào miệng, có thể nếm thấy mùi rượu. Chiếc thìa này, Jin nhìn chằm chằm chiếc thìa trong tay Conan, vừa rồi nó đã được nhét vào miệng hắn, hiện giờ lại dính nước bọt của tên này. Hơn nữa rất có thể ngay từ đầu Conan vẫn luôn dùng nó. Chân mày Jin không thể kiểm soát mà giật mạnh. Đúng rồi, Ran, hay cậu liên lạc với tên nhóc đáng ghét kia đi. Sonoko đột nhiên lên tiếng. Chẳng phải tên đó là thám tử nổi tiếng sao? Cứ nói chuyện này cho cậu ta, bảo cậu ta tới đây. Shinichi sao? Ran hơi do dự. Nhưng tớ không biết cậu ấy có đang bận không. Mặc dù nói vậy, Ran vẫn lấy điện thoại ra. Conan đang chú ý tới mọi chuyện lập tức đặt bánh xuống. Em đi vệ sinh. Nói xong, cậu vội vàng chạy đi. Jin nhìn chiếc thìa dính đầy kem, im lặng rời mắt rồi đưa tay lấy cốc nước lọc trên bàn. Quả nhiên vẫn là hộp thư thoại. Nghe lời nhắn tự động trong điện thoại, Gian nhớ tới tên đàn ông quanh năm mất tích kia. Oán khí quanh người cô bắt đầu chậm rãi hiện rõ. Akai Shuichi bên cạnh nhạy bén nhận ra điều gì đó, ngẩng đầu nhìn quanh nhưng không phát hiện điểm bất thường, nghi hoặc chớp mắt. Động tác uống nước của Jin đột nhiên khựng lại. Một cơn đau bỏng rát bất ngờ dâng lên trong lồng ngực, khiến hắn cau chặt mày, chuyện gì vậy? Cậu sao thế? Nhận ra sự bất thường của người bên cạnh, đôi mắt xanh băng của Haibara ai lập tức nhìn sang. Jin cố đè cảm giác khó chịu trong cơ thể xuống rồi nhảy khỏi ghế. Tôi ra ngoài một lát. Cơn đau ngày càng mãnh liệt, dường như có thể nghe thấy xương cốt đang phát ra tiếng rên rỉ. Theo bản năng, Jin cảm thấy mình phải tránh khỏi nơi đông người, vì vậy đi về phía khu vực vắng vẻ. Trước cửa thang máy, hắn nhìn thấy Conan đang ngồi dưới đất, ôm ngực, cau chặt mày. Lúc này, cơn đau đã sôi trào trong cơ thể Jin. Tiếng xương răng rắc dường như vang lên bên tai, buộc hắn phải đưa tay chống lên tường để giữ vững cơ thể. Jin, tôi hình như... Nhìn trạng thái của người vừa tới, Conan cố nhịn đau, khó khăn thốt ra một câu. Có dự cảm rất xấu. Cánh cửa phòng chứa đồ trên cùng tầng khách sạn đã bị cạy hỏng khóa. May mắn thay, lúc này mọi người đều đang tập trung tại bữa tiệc, không ai chú ý tới nơi đây. Vì vậy, căn phòng này vẫn được xem là một nơi tương đối an toàn và yên tĩnh. Cũng nhờ thế, không ai phát hiện cảnh tượng người sống biến hình hiếm thấy. Từ đống quần áo rách nát nằm rải rác dưới đất, thiếu niên đã khôi phục lại dáng vẻ ban đầu, tìm thấy điện thoại, cầm nó trong tay với vẻ do dự. Sao vậy? Mau gọi ông lão kia mang quần áo tới mới là chuyện quan trọng. Jin lót vải bên dưới cơ thể, ngồi trên ghế đánh giá thiếu niên trước mặt. Vóc dáng hiện giờ của tôi gần giống cậu. Tôi sẽ miễn cưỡng mặc quần áo của cậu. Anh có thể đừng bày ra vẻ mặt ghét bỏ như vậy không? Không đúng, đó không phải trọng điểm. Kudo Shinichi chừng thiếu niên đối diện. Không sai, chính là một thiếu niên có màu tóc, màu mắt và đường nét gương mặt quen thuộc.
tuổi tác xấp xỉ cậu. Tại sao anh lại biến thành thế này? Người nên cảm thấy kỳ lạ phải là tôi mới đúng. Jin nhướng mày. Việc tôi biến thành như vậy rất có thể liên quan tới miếng bánh cậu vừa nhét vào miệng tôi. Cậu và Sherry từng có kinh nghiệm uống rượu rồi khôi phục cơ thể. Có lẽ trong bánh chứa một thành phần đặc biệt nào đó. Hắn dừng lại rồi mất kiên nhẫn nói, mau gọi cho ông lão kia. Cậu có thể tình nguyện để trần, nhưng tôi thì không. Ánh mắt Jin lướt qua cơ thể trần trụi của đối phương rồi lập tức rời sang nơi khác. Nhưng anh đã nói ở đây có người của tổ chức, đúng không? Lát nữa chúng ta cứ đi cùng tiến sĩ, rời khỏi đây sớm là được. Nhớ lại cuộc trò chuyện giữa người này và Haibara Ai trước khi bước vào khách sạn. Kudo Shinichi cau mày, với dáng vẻ hiện giờ, lỡ anh bị thành viên tổ chức nhận ra thì phải làm sao? Còn cậu? Đôi mắt xanh sẫm của Jin nhìn vị thám tử thiếu niên đang chuẩn bị gọi điện thoại. Đương nhiên tôi phải ở lại. Vẫn còn một bức thư đe dọa đang chờ tôi giải quyết. Nhìn thấy người đối diện không vui nhướng mày, Kudo Shinichi lập tức bổ sung, bất kể gặp khó khăn thế nào, không trốn tránh vụ án ngay trước mắt mới là bản chất của một thám tử. Thu hết sự tự tin và sắc bén trong mắt đối phương vào đáy mắt, Jin nheo mắt, một lát sau, hắn đứng dậy, đi về phía cậu, đúng là một tên phiền phức, nhìn cơ thể mạnh mẽ, cân đối đang ngày càng tới gần, vị thám tử trung học hiếm khi hoảng hốt, vội vàng lùi lại vài bước, vành tay cậu lập tức nhiễm một màu đỏ khả nghi, anh định làm gì? Jin lấy điện thoại khỏi tay Kudo Shinichi, tìm tới số được ghi chú là tiến sĩ Agasa rồi gọi đi. Tay còn lại của hắn chống lên bức tường phía sau thiếu niên, khi đầu dây bên kia kết nối, Jin lên tiếng, 2 bộ quần áo của Kudo Shinichi, một hộp thuốc nhuộm tóc và kính áp tròng. Mang tới phòng chứa đồ phía bắc tầng này. Hả? Shinichi, cháu, bên kia còn chưa nói xong, Jin đã cúp máy, Kudo Shinichi chớp mắt, nhiệt độ trên mặt vẫn chưa hoàn toàn rút xuống. Anh, ở đây có thành viên tổ chức, nếu cậu bị cuốn vào sẽ rất phiền phức. Jin nhìn thẳng vào cậu. Để tránh phát sinh rắc rối, đương nhiên tôi phải trông chừng cậu thật kỹ. Đôi mắt xanh sẫm kia bình tĩnh và sâu thẳm như bầu trời đêm tuyệt đẹp. Ánh mắt Kudo Shinichi vô thức dao động. Khi nhìn thấy xương quai xanh thanh thoát, trần trụi của người trước mặt, cậu mới muộn màng nhận ra, cả hai người đều không mặc quần áo. Ngay sau đó, Kudo Shinichi, người được mệnh danh là Holmes của thời Heisei, lập tức đỏ chín như cà chua. Cái đó, bầu không khí đột nhiên trở nên kỳ lạ. Vị thám tử thiếu niên vừa rồi còn tràn đầy tự tin, quyết tâm giải quyết vụ án, lúc này lại nuốt nước bọt rồi bắt đầu lắp bắp. Nhìn đôi tai đỏ bừng của thiếu niên, tâm trạng Duyên không hiểu sao trở nên khá tốt. Hắn trả điện thoại cho cậu, sau đó quay lại ghế ngồi xuống, đi mở cửa. Ông lão kia tới rồi. Một giây sau, Kudo Shinichi nghe thấy tiếng gõ cửa đầy cẩn thận. Cùng lúc đó là giọng gọi dò xét của tiến sĩ Agasa, S. Shinichi. Kudo Shinichi chừng Duyên đang thản nhiên ngồi đó, sau đó bước tới, giấu cơ thể sau cánh cửa rồi mới mở ra. Vậy là cậu và tên đó cùng ăn một miếng bánh nên mới biến thành dáng vẻ ban đầu sao? Haibara Ai đánh giá Kudo Shinichi đang mặc đồng phục trung học. Nhưng tên đó chỉ ăn một chút nên chưa khôi phục hoàn toàn, còn cậu gần như ăn hết cả miếng bánh. Trong mắt cậu đã viết rõ tên này đúng là đồ tham ăn rồi. Đừng tưởng quay mặt đi là tôi không nhìn thấy, đồ ngốc. Cho dù đã trở lại hình dáng ban đầu, Kudo Shinichi vẫn là Kudo Shinichi rất dễ xù lông. Vậy xin hỏi ngài tham ăn, cậu có đồng ý để tớ lấy một ít máu không? Haibara Ai như làm ảo thuật, lấy từ sau lưng ra một ống tiêm. Khóe miệng Kudo Shinichi giật giật, này, hoặc để tớ lấy một ít chất đang được tiêu hóa trong dạ dày cậu. Như vậy sẽ thuận tiện phân tích hơn. Haibara Ai tiếp tục cố gắng. Đủ rồi đấy, cậu là nhà nghiên cứu chứ không phải pháp y. Vị thám tử trung học cảm thấy mình sắp phát điên. Kudo Shinichi, cậu có thể ồn ào hơn nữa. Cùng với giọng nói lạnh nhạt, bóng dáng một thiếu niên chậm rãi bước ra khỏi bóng tối. Sau đó dẫn thành viên tổ chức tới đây thì sẽ thú vị lắm. Vị thám tử trung học vừa định mở miệng phản bác, nhưng sau khi nhìn rõ dáng vẻ của thiếu niên trước mặt, câu nói lập tức biến thành, anh là Jin. Cậu nghĩ sao? Thiếu niên hơi nghiêng đầu. Theo động tác ấy, mái tóc dài đã được thuốc nhuộm tạm thời nhuộm thành màu đen trượt xuống vai hắn. Đôi mắt đeo kính áp tròng màu đen liếc sang, gương mặt vẫn chưa hoàn toàn trưởng thành còn mang vài phần non nớt, kết hợp với áo sơ mi trắng như tuyết và quần dài màu đen, khiến hắn trông như một thiếu niên nho nhã, ôn hòa vừa bước ra từ truyện tranh, hoàn toàn khác biệt với tên sát thủ động một chút là tỏa sát khí, bất đồng một lời liền rút súng, mở miệng ra là sao cậu có thể ngu ngốc đến vậy. Hai người này căn bản thuộc hai phong cách hoàn toàn khác nhau. Jin nheo mắt, hất cằm, thu vẻ mặt ngốc nghếch đó lại. Tôi không biết cậu còn có thể trông ngu ngốc đến mức này đấy. Được rồi, vẫn là tên đó. Kudo Shinichi không chút biểu cảm nghĩ. Sherry, cô đi tìm miếng bánh tên này ăn dở, tìm được thì mang về. Tôi sẽ trông chừng cậu ta. Jin hoàn toàn phớt lờ tiến sĩ Agasa đang tồn tại như một tấm phông nền. Không biết người của tổ chức xuất hiện ở đây với mục đích gì. Tóm lại, phải cẩn thận.
Cậu có biết người tổ chức phái tới là ai không? Trong đôi mắt xanh băng của Haibara Ai hiện lên vẻ nghiêm trọng. Tôi luôn có cảm giác sẽ là một kẻ rất phiền phức. Đại khái có thể đoán được. Jin cong khóe môi, nụ cười lạnh lẽo lập tức phá hủy hoàn toàn vẻ ôn hòa do lớp ngụy trang mang lại. Có lẽ đã nghe được tin tức gì đó, khiến đám chuột trong cống bắt đầu không an phận. Đủ rồi, Jin. Kudo Shinichi không thích dáng vẻ hiện giờ của Jin, lập tức cau mày, sau đó quay sang Haibara Ai. Tớ sẽ cùng Jin điều tra bức thư đe dọa. Haibara, cậu đi tìm miếng bánh kia đi, thời gian gấp lắm, bọn tớ đi trước. Nói xong, cậu kéo Jin rời khỏi căn phòng. Nói thì dễ lắm, Haibara Ai suy đoán mức độ khó khăn của nhiệm vụ, hiếm khi lạnh lùng phàn nàn. Muốn tìm một miếng bánh cậu ăn dở giữa đại sảnh đầy người, còn không nhanh bằng việc mổ bụng cậu, lấy thứ đang được tiêu hóa trong dạ dày ra phân tích. Cậu có vẻ không vui. Jin mặc cho Kudo Shinichi nắm tay kéo mình đi dọc hành lang, nhìn bóng lưng người phía trước rồi lên tiếng. Có vụ án để giải quyết mà cậu không vui sao? Không phải vì chuyện đó. Khi đi tới hành lang chỉ cách thang máy một bức tường, vị thám tử thiếu niên đột nhiên dừng bước. Người đang đứng sau cậu, người vẫn để mặc cậu nắm tay mà không hề giãy ra, người đã ngụy trang để ở lại bên cạnh bảo vệ cậu. Người mà cậu thích, cho dù đã biến thành trẻ con, cho dù thu lại toàn bộ nanh vuốt sắc bén để bước bên cạnh cậu, sâu trong linh hồn, hắn vẫn luôn là sát thủ số 1 mang mật danh Jin, đó là sự thật không thể thay đổi. Kudo Shinichi không nhịn được quay đầu lại, nhưng khi nhìn thấy Jin đang định đưa tay dụi mắt, cậu lập tức giơ tay ngăn lại. Đừng dụi. Jin cau mày, khó chịu cũng không được dụi. Kudo Shinichi giữ lấy cổ tay hắn, không nhịn được dịu giọng. Bây giờ anh đang đeo kính áp tròng, không thể tùy tiện dụi mắt, cố chịu một lát đi, mau giải quyết bức thư đe dọa này. Jin cố nhịn cảm giác khó chịu trong mắt, cuối cùng vẫn hạ tay xuống. Cậu là Kudo Shinichi mà. Nếu ngay cả một vụ án nhỏ thế này cũng không giải quyết được, người khác sẽ cười rụng răng đấy. Sát thủ luôn đặc biệt chú trọng bảo vệ 5 giác quan của mình, đặc biệt với một sát thủ hàng đầu, thính giác, thị giác, khứu giác và các giác quan khác đều phải duy trì ở mức nhạy bén cao nhất. Nhìn phản ứng của Jin, có lẽ đây là lần đầu tiên hắn đeo kính áp tròng, vì muốn ở lại bên cạnh bảo vệ cậu. Sát thủ thì đã sao? Chẳng phải người này vẫn luôn thay đổi vì cậu sao? Jin cũng được, Kurosawa Jin cũng được, đều là cùng một người. Là người hết lần này đến lần khác cứu cậu, luôn ở bên cạnh và bảo vệ cậu. Vậy anh cứ chờ xem tôi phá vụ án này thế nào đi. Sau khi nghĩ thông suốt một vài chuyện, vị thám tử trung học nở nụ cười đầy tự tin với sát thủ hàng đầu một thời. Đôi mắt cậu sáng ngời, trong trẻo như bầu trời xanh thẳm sau cơn mưa. Tôi là Kudo Shinichi mà. Nhìn nụ cười ấy, Jin cũng khẽ cong môi. Ý cười trong đôi mắt hắn tựa như gợn sóng chậm rãi lan trên mặt hồ. Tôi rất mong đợi, Kudo Shinichi. Khi hai người trở lại đại sảnh, buổi lễ trao giải đã bắt đầu. Tamotsu Karen, người nhận được bức thư đe dọa, đang đứng trên sân khấu phát biểu. Nhìn người phụ nữ cử chỉ tự nhiên, hào phóng và bình tĩnh ấy, thật khó tin trước đó cô vừa bị đe dọa. 30 phút đầu tiên là phần phát biểu của Hoa hậu Nhật Bản. Kudo Shinichi hạ giọng. Chúng ta nhân cơ hội này đi tìm hiểu cấu trúc của toàn bộ khách sạn. Không cần phiền phức như vậy. Duyên đứng giữa hành lang, lấy điện thoại ra gọi một cuộc. Điều tra đến đâu rồi? Toàn bộ khách sạn có 60 tầng, mỗi tầng đều có 2 thang máy. Giọng vodka vang lên trong điện thoại. Đại ca hiện đang ở đại sảnh tổ chức tiệc tại tầng 2. Phòng nghỉ của Hoa hậu Nhật Bản nhận được thư đe dọa nằm ở tầng 20 và đã được khóa. Đối diện là phòng của ông lão Miura Daigo, chủ tịch ban giám khảo Hoa hậu Nhật Bản. Quan hệ giữa hai người bọn họ vừa nhìn đã hiểu. Nghe giọng nói truyền ra từ điện thoại, Kudo Shinichi kinh ngạc mở to mắt. Vodka. Jin đã gọi tên đó tới hỗ trợ sao? Giọng vodka trong loa vẫn tiếp tục. Tầng 10 là phòng nghỉ của hai á hậu. Em nghe nói quan hệ giữa hai người đó với Tamotsu Karen cực kỳ tệ. Có lẽ vì vậy nên phòng mới được bố trí cách xa nhau như thế. Nhưng làm vậy chẳng phải càng khiến người khác dễ dàng nhìn ra sao? Từ khi nào cậu trở nên nhiều chuyện như vậy, vodka? Jin lên tiếng ngắt lời. Thật ra rất nhiều thông tin đều được che giấu trong quan hệ giữa những người này. Kudo Shinichi đang tập trung nghe những tin tức vodka cung cấp, lập tức ngăn Jin lại. Hiểu rõ quan hệ của họ sẽ giúp ích rất nhiều trong việc tìm ra kẻ đứng sau. Jin liếc cậu rồi nói với người trong điện thoại, tiếp tục. Chỉ có nhân viên cầm thẻ ra vào mới có thể tiến vào khu vực sân khấu, được đại ca cho phép. Vodka càng hào hứng kể chuyện. Em còn nhận được tin Tamotsu Karen từng hẹn hò với đạo diễn sân khấu Amano Shoichi. Nhưng để giành ngôi vị Hoa hậu Nhật Bản, người phụ nữ đó đã bám lấy Miura Daigo rồi đá người đàn ông kia. Còn nữa, nghe nói quan hệ giữa Tamotsu Karen với chị gái cũng không tốt. Tuy là quản lý, nhưng cô ta hoàn toàn coi chị mình như người hầu, thường xuyên châm chọc và sai bảo. Đúng là một người phụ nữ có tính cách tồi tệ. Vodka. Thấy hắn có xu hướng nói mãi không ngừng, Jin chậm rãi nheo mắt. Nói chung,
Quan hệ giữa người phụ nữ đó và tất cả những người xung quanh đều không tốt. Bức thư đe dọa rất có thể do một người bên cạnh cô ta gửi. Chỉ có vậy thôi, em cúp máy trước nhé. Chị dâu, hẹn gặp lại, khi nào rảnh, nhớ bảo đại ca dẫn anh ra gặp em. Cho dù qua điện thoại, Vodka vẫn cảm nhận được tâm trạng không vui của Jin. Hắn gan lớn gọi Kudo Shinichi một tiếng rồi dứt khoát cúp máy. Lần đầu tiên bị đàn em cúp điện thoại trước, Jin đột nhiên trở thành chị dâu trong miệng Vodka. Kudo Shinichi. Này, tên đó đang nói linh tinh cái gì vậy? Kể từ khi Vodka cúp máy, giữa hai người lập tức rơi vào một khoảng im lặng kỳ lạ. Kudo Shinichi cố gắng kiềm chế trái tim đang đập hỗn loạn, lắp bắp lên tiếng, cái đó. Tin tức cũng đã thu thập xong rồi. Tôi nghĩ chúng ta. Cậu đang xấu hổ sao? Kudo Shinichi. Nhìn phản ứng của thiếu niên, Jin nhướng mày. Xấu hổ cái gì chứ? Bây giờ đang là lúc phá án, anh có thể nghiêm túc một chút không? Kudo Shinichi ngẩng đầu nhìn trần nhà, nhất quyết không nhìn người trước mặt. Tóm lại, trước tiên cứ trở lại đại sảnh đã. Nói xong, cậu xoay người định đi về phía thang máy. Khoan đã, Jin kéo cậu trở lại, có người đang tới. Bị người kia kéo bất ngờ, Kudo Shinichi lập tức mất thăng bằng, thuận theo lực kéo mà đâm thẳng vào người Jin. Jin loạng choạng lùi lại vài bước, lưng đập mạnh vào tường. Cơn đau truyền tới khiến hắn không nhịn được cau mày. Anh không sao chứ? Kudo Shinichi hoảng hốt ngẩng đầu, thấy đối phương nhíu chặt mày, cậu vội vàng hỏi. Nhỏ giọng một chút, Jin nắm cổ áo cậu kéo lại gần, để tránh tiếp tục ngã vào người hắn. Kudo Shinichi vội đưa tay chống lên tường. Tư thế ấy vừa hay biến thành cảnh cậu đang giữ Jin giữa mình và bức tường. Jin bị ép vào tường. Kudo Shinichi đang ép Jin vào tường. Khóe mắt Jin liếc thấy mấy người đang chậm rãi đi tới. Vốn định đẩy Kudo Shinichi ra, hắn lập tức dừng động tác, thẳng thừng dựa lưng vào tường, thả lỏng cơ thể. Những người đang đi tới chính là Tamotsu Karen, người trước đó nhận được bức thư đe dọa, chị gái kiêm quản lý của cô, cùng Miura Daigo, chủ tịch ban giám khảo có quan hệ mờ ám với Karen, và đạo diễn sân khấu Amano Shoichi. Trong lúc chờ thang máy đi xuống, mấy người trò chuyện vài câu. Không lâu sau, Karen lại bắt đầu chăm chọc chị gái mình. Miura Daigo đứng bên cạnh đặt một tay lên vai Karen, tay kia cầm điếu xì gà đang cháy, dường như hoàn toàn không để tâm tới cuộc tranh cãi giữa hai chị em. Karen-san, phiền cô lúc 8:45 tới khu giàn giáo bên cánh gà chờ lên sân khấu. Đợi những người khác bước vào thang máy, đạo diễn Amano Shoichi nói với bạn gái cũ. Tiết mục cuối cùng của buổi lễ là phần trình diễn piano của cô. Karen chỉ lạnh nhạt đáp lại rồi bước vào thang máy. Bày đặt dáng vẻ nữ vương gì chứ, một mình cô ta thì làm được gì. Sau khi mấy người kia vào thang máy, hai á hậu đi tới. Một người trong số đó cười nhạo, chẳng khác gì một con rối giật dây. Con rối giật dây. Kudo Shinichi nhạy bén bắt được cụm từ giống hệt trong bức thư đe dọa. Một á hậu khác cũng có mâu thuẫn với Tamotsu Karen chán ghét nói, đúng như bức thư đe dọa viết, nên để cô ta nếm chút đau khổ mới phải. Amano Shoichi lập tức ngăn hai người tiếp tục nói, nhưng hành động ấy lại khiến họ càng thêm bất mãn. Chẳng phải anh cũng nghĩ như vậy sao? Một người lên tiếng. Từ khi bắt đầu diễn tập, kế hoạch không biết đã bị thay đổi bao nhiêu lần rồi. Đó chỉ là công việc của tôi. Amano Shoichi ngắt lời cô gái. Sau đó, hắn ngẩng đầu nhìn bảng thang máy, đưa tay nhấn nút giúp hai người. Thang máy tới rồi. Đợi hai người bước vào, hắn khẽ cúi đầu chào rồi cũng rời đi. Đúng là quan hệ hỗn loạn. Kudo Shinichi nhìn toàn bộ cảnh tượng trước mắt, thấp giọng lẩm bẩm. Với tính cách của Karen-san, chẳng trách cô ấy lại nhận được thư đe dọa. Nói cách khác, tất cả những người xung quanh cô ta đều có động cơ gửi thư. Jin tiếp tục theo dòng suy nghĩ của Kudo Shinichi. Vậy tiếp theo cậu định làm gì? Tôi vẫn chưa nghĩ xong. Tóm lại, phải chú ý tới hành động của những người này, đặc biệt là... Vị thám tử thiếu niên suy nghĩ rồi nói ra một cái tên. Miura Daigo. Chủ tịch ban giám khảo đó sao? Jin nhướng mày. Cậu nghi ngờ ông ta. Trước đó, tôi đã ngửi thấy một mùi xì gà rất đặc biệt trên bức thư đe dọa. Kudo Shinichi nhớ lại. Đó chính là mùi xì gà Miura Daigo đang hút. Không hổ là chó nghiệp vụ, Jin bật cười. Này! Kudo Shinichi bất mãn mở to mắt. Chó nghiệp vụ là cái gì chứ? Hai người cứ giữ nguyên tư thế ép tường và bị ép tường để trò chuyện, hoàn toàn không nhận ra cô gái đang ngây người đứng ở hành lang cách đó không xa. Moriran từ rất xa đã nhìn thấy bóng dáng quen thuộc kia. Dù sao cũng là người bạn thanh mai trúc mã đã lớn lên cùng cô từ nhỏ. Cô không thể quen thuộc hơn với bóng lưng của người đó. Cô vốn định chạy tới chào hỏi, nhưng sau khi tiến lại gần vài bước, Ran lại nhìn thấy Shinichi đang quay lưng về phía mình, giữ một người khác trước mặt bằng tư thế gần như không cho phép đối phương từ chối. Đột nhiên cô không muốn bước tiếp nữa. Từ góc độ của Ran, cô chỉ có thể nhìn thấy một góc áo sơ mi trắng như tuyết, mái tóc đen dài cùng làn da đặc biệt trắng trẻo của người đang bị Kudo Shinichi giữ trước mặt. Chắc hẳn, đó là một cô gái rất xinh đẹp,
hoàn toàn khác với người chỉ biết karate, còn thường xuyên bị gọi là con gái bạo lực như cô. Khi ngẩng đầu lên lần nữa, Moriran nhìn thấy hai người đang sóng vai đi về phía thang máy, có lẽ vì ánh mắt của cô quá chăm chú, người có mái tóc đen dài đang bị nhìn chằm chằm đột nhiên quay đầu lại, trực tiếp đối diện với Jan. Gương mặt tinh xảo xuất hiện trong tầm mắt khiến cô lập tức cảm thấy tự ti. Quả nhiên là một cô gái xinh đẹp. Moriran thất vọng cụp mắt, nhưng khi ngẩng lên lần nữa, cô lại thấy người kia gọi Shinichi lại, sau đó cả hai cùng nhìn về phía mình. CH chuyện gì vậy? Ran mờ mịt chớp mắt, không nhịn được lùi về sau một bước. Sau đó, cô siết chặt nắm tay, lấy hết can đảm bước về phía hai người. Kudo Shinichi nhìn Jan đang từng bước đi tới, sau đó lại nhìn Jin đã dừng lại không chịu đi tiếp, trán lập tức toát mồ hôi. Cảm giác như đang dẫn bạn trai hiện tại gặp bạn gái cũ là thế nào vậy? Người đứng đối diện có gương mặt tinh xảo, nhưng vẫn mang vài phần anh tuấn, vẻ mặt bình thản xen chút thờ ơ. Áo sơ mi trắng cùng quần dài màu đen là cách phối đồ vô cùng đơn giản, nhưng lại làm nổi bật khí chất lạnh nhạt của đối phương. Mái tóc đen dài buông sau lưng, mang theo vẻ phóng khoáng và tùy ý. Tóm lại, là một người hoàn toàn khác với cô. Ran cố đè cảm giác chua xót bất chợt dâng lên trong lòng, chủ động lên tiếng, giọng nói có phần dè dặt. SH Shinichi, người này là... Tôi vào trước, hai người cứ từ từ nói chuyện. Jin ném cho Kudo Shinichi một ánh mắt đầy ẩn ý rồi xoay người bước vào chiếc thang máy vừa tới. Khoan đã, anh, mồ hôi lạnh lập tức túa ra sau lưng Kudo Shinichi. Cậu vừa định gọi lại thì cửa thang máy đã vô tình khép kín. Shinichi, không biết có phải ảo giác của Ran hay không, nhưng cô đột nhiên cảm thấy giọng cô gái kia hơi trầm. Hơn nữa vóc dáng đối phương dường như quá cao gầy, hình như còn cao hơn Shinichi một chút. Tên này thích kiểu con gái như vậy sao? Moriran đột nhiên hơi lo lắng cho gu thẩm mỹ của người bạn thanh mai trúc mã. Ran, bây giờ tớ đang điều tra vụ án, khi nào rảnh tớ sẽ giải thích cho cậu. Mặc dù Jin đã ngụy trang, nhưng đây là bữa tiệc được phát sóng trực tiếp trên toàn quốc, vẫn tồn tại nguy cơ bị phát hiện. Hơn nữa, thành viên tổ chức còn đang ẩn nấp trong bóng tối. Kudo Shinichi càng nghĩ càng lo, chỉ thuận miệng nói vài câu rồi đi về phía thang máy. Khoan đã, Shinichi. Ran vội vàng đuổi theo, là vụ bức thư đe dọa sao? Cậu đã nghe lời nhắn của tớ chưa? Cứ xem như vậy đi. Kudo Shinichi trả lời mơ hồ rồi bước vào thang máy. Một giây sau, Ran cũng đi theo. Shinichi. Giọng Jan phá tan sự im lặng trong thang máy. Cô gái vừa đứng cạnh cậu. Là người cậu thích sao? Cô gái. Kudo Shinichi sững người. Chính là cô gái rất xinh đẹp có mái tóc đen dài, mặc áo sơ mi trắng. Jan cúi đầu, giọng nói có phần buồn bã. Ngay khi hiểu ra Jan đang nói tới ai, vẻ mặt Kudo Shinichi lập tức trở nên vô cùng kỳ lạ. Rất lâu không nhận được câu trả lời, Ran ngẩng đầu lên. Nhìn thấy gương mặt méo mó của người bạn thanh mai trúc mã, cô hơi sững sờ, tớ nói sai gì sao? Nếu tên đó biết mình bị nhận nhầm thành con gái, không được, không thể cười. Kudo Shinichi cố gắng đè khóe môi đang muốn cong lên, sau khi hít sâu vài lần, cậu mới lên tiếng, cậu hiểu lầm rồi, Ran. Người đó, không phải con gái. Nếu trả lời như vậy, Ran chắc chắn sẽ tiếp tục hỏi. Cậu cũng không thể nói người kia chính là Jin sau khi lớn lên. Nếu làm lộ thân phận của hắn, thì sẽ rất nguy hiểm. Ran thở dài, vẻ mặt đột nhiên trở nên nghiêm túc. Shinichi, cậu nên uống nhiều sữa hơn. Hả? Kudo Shinichi mờ mịt chớp mắt, cô gái kia còn cao hơn cậu một chút. Moriran nghiêm túc đưa ra lời khuyên cho người bạn thanh mai trúc mã. Nhân lúc cậu vẫn còn có thể cao thêm, bình thường nên uống nhiều sữa, cố gắng vượt qua cô ấy. Khoan đã. Moriran vẫn tiếp tục nói, cũng phải ăn nhiều thực phẩm bổ dưỡng hơn, vận động thêm một chút. Cậu vẫn có thể cao lên. Như vậy khi đứng cạnh cô gái ấy cũng sẽ không cảm thấy tự ti. Này, khóe miệng Kudo Shinichi co giật một cách bất lực. Cậu mang vẻ mặt gì vậy? Tớ đang thật lòng đưa ra lời khuyên đấy. Moriran vừa ngẩng đầu đã nhìn thấy vị thám tử thiếu niên luôn thông minh, nhạy bén đang mang vẻ mặt ngây ra, lập tức bất mãn. Người lớn lên cùng tớ từ nhỏ đã bắt đầu yêu đương, chẳng lẽ tớ lại không quan tâm sao? Thôi đi, cậu cứ lo cho bản thân trước đi. Kudo Shinichi đảo mắt. Tớ làm sao? Moriran sững người, đến người mù cũng nhìn ra Akai Shuichi có ý với cậu. Nhìn gương mặt mờ mịt của thiếu nữ, Kudo Shinichi cau mày. Đừng nói đến bây giờ cậu vẫn chưa phát hiện nhá. Rốt cuộc cậu chậm chạp đến mức nào vậy? Đừng nói linh tinh. Vành tai Ran lập tức đỏ lên. Akai-san không có ý đó. Cậu đừng hiểu lầm người ta. Tớ hiểu lầm sao? Chính là cậu hiểu lầm. Hai người gần như sắp cãi nhau ngay trong thang máy. Ở chiếc thang máy chạy song song bên cạnh, một trong những người họ vừa nhắc tới là Akai Shuichi đang đứng cạnh người còn lại, Jin, lúc này đã ngụy trang thành một thiếu niên tóc đen, mắt đen. Trong thang máy bao phủ một sự im lặng kỳ lạ. Một lúc lâu sau, Akai Shuichi mới lên tiếng phá vỡ bầu không khí, sao cậu lại biến thành dáng vẻ này? Liên quan gì đến anh? Jin lạnh lùng đáp,
Khóe miệng Akai Shuichi giật nhẹ. Hắn lựa chọn nhẫn nhịn, không so đo với người này, trong bữa tiệc tối nay, tên đó rất có thể sẽ xuất hiện. Zoom sao? Duyên thấp giọng lặp lại cái tên ấy, khóe môi cong lên lạnh lẽo, tới đúng lúc lắm, với tình trạng hiện giờ, cậu căn bản không phải đối thủ của hắn. Nếu là cơ thể ban đầu, có lẽ cậu còn có chút cơ hội thắng. Akai Shuichi liếc đối thủ cũ. Tôi không biết cậu dùng cách gì để biến thành thiếu niên, nhưng trạng thái này chắc chắn có giới hạn thời gian, đúng không? Tôi không cần anh lo lắng. Jin liếc hắn. Anh cũng vì tên đó mà chạy tới đây chứ? Đúng là giống linh cẩu ngửi thấy mùi máu. Akai Shuichi giơ hai tay, đó là phong cách của Sia. FBI chúng tôi hành động tương đối lịch thiệp bằng cách cài gián điệp sao? Jin cười lạnh, rõ ràng đang nhắc lại chuyện cũ của người này. Trước đây sao tôi không biết miệng cậu lại sắc bén đến vậy? Akai Shuichi nhướng mày, cũng đúng, với cơ thể hiện giờ, cậu chỉ có thể chiếm ưu thế bằng miệng. Jin nheo mắt, thang máy phát ra một tiếng keng, dừng tại tầng 2, nơi tổ chức bữa tiệc, cửa vừa mở, đặc vụ FBA đã bước ra trước. Jin đứng lại, nhìn chằm chằm bóng lưng hắn trong chốc lát rồi lấy điện thoại ra, bấm một số, mang vài khẩu súng tới đây cho tôi, vodka. Tôi muốn xử lý tên kia. Bất kể bầu không khí trong hai chiếc thang máy ra sao, khi gặp lại trong đại sảnh, Jin và Akai Shuichi đều ăn ý đè xuống mâu thuẫn vừa rồi. Còn hai người khiến họ bực bội. Chiếc thang máy chở Ran và Kudo Shinichi vừa dừng tại tầng 2, Akai Shuichi đã chờ sẵn bên ngoài, chỉ bằng vài câu, hắn nhanh chóng thu hút sự chú ý của Ran, sau đó dẫn cô đi về phía bên kia đại sảnh. Kudo Shinichi với tâm trạng phức tạp bị bỏ lại, vừa hay đối diện với Jin đang lạnh mặt bước ra từ chiếc thang máy bên cạnh. Chúng ta quay lại hội trường xem thử đi. Sau một hồi im lặng, Kudo Shinichi đưa tay sờ mũi rồi lên tiếng. Hai người vừa bước vào hội trường đã thấy chị gái kiêm quản lý của Tamotsu Karen vội vàng đi ra ngoài, vừa hay lướt qua họ. Nhận ra có điều bất thường, Kudo Shinichi lập tức gọi cô lại. Đã xảy ra chuyện gì sao? Cậu là... Người quản lý cảnh giác hỏi. Tôi là trợ lý của Mori Kogoro. Kudo Shinichi đáp. Mori-san gặp sự cố nên không thể tới. Sau khi biết chuyện, ông ấy đã bảo tôi tới trước để giúp mọi người. Còn đây là cộng sự của tôi. Jin liếc cậu nhưng không lên tiếng. Nhìn vẻ mặt chân thành của Kudo Shinichi, người quản lý do dự một lát rồi vẫn nói thật. Karen biến mất rồi. Tôi đã tìm khắp nơi nhưng không thấy con bé. Cái gì? Sắc mặt Kudo Shinichi lập tức trở nên nghiêm trọng. Jin khẽ nhướng một bên mày. Mọi chuyện dường như bắt đầu trở nên thú vị. Karen, em có ở trong đó không? Kotobuki Mimi đứng trước cửa phòng của Miura Daigo, chủ tịch ban giám khảo, liên tục gõ cửa, vừa gõ vừa gọi tên em gái. Kotobuki-san, làm như vậy có lẽ không ổn lắm. Kudo Shinichi đứng bên cạnh, cau mày nhắc nhở. Một lát sau, Miura Daigo mở cửa với vẻ mặt mất kiên nhẫn. Cô đang làm gì vậy? Đừng giả vờ không biết, người quản lý lạnh lùng nói. Ông đã đưa em gái tôi tới đây, đúng không? Karen vẫn thường nói ở cùng một người chị nặng nề như cô khiến cô ấy khó thở. Miura Daigo nở một nụ cười mang đầy ý châm chọc, sau đó nhìn Kudo Shinichi đang đứng bên cạnh cô. Cậu này là ai? Cậu ấy là trợ lý của Mori-san, tới giúp tìm Karen. Chưa đợi Kudo Shinichi lên tiếng, người quản lý đã trả lời. Karen đã bị người này đưa vào phòng. Tôi đã nói tôi không biết. Miura Daigo thô bạo ngắt lời cô. Sau đó, hắn quay sang Kudo Shinichi và Jin đang đứng phía sau. Nếu đã như vậy, mời ngài thám tử vào kiểm tra, nói một lời công bằng giúp tôi. Vừa nói, hắn vừa làm động tác mời hai người vào phòng. Kudo Shinichi và Jin nhìn nhau rồi cùng bước vào phòng của Miura Daigo. Jin chỉ đứng tựa vào tường, không đi sâu vào bên trong. Hắn ngẩng đầu nhìn người quản lý đang đứng ngoài cửa. Tamotsu Karen không có vệ sĩ sao? Người phụ nữ tên Asaka đâu rồi? Bên trong phòng, động tác tìm kiếm của Kudo Shinichi khựng lại. Cậu lập tức nhớ tới khi lần đầu gặp Tamotsu Karen, phía sau cô có một người phụ nữ mặc bộ đồ công sở màu đen, luôn cúi đầu. Người đó được giới thiệu là vệ sĩ do người quản lý thuê, tên hình như đúng là Asaka. Nhưng bây giờ người vệ sĩ ấy cũng không thấy đâu. Người quản lý giật mình, sao cậu biết? Đúng là tôi đã thuê một vệ sĩ để bảo vệ Karen, nhưng từ khi Karen lên sân khấu, tôi không thể liên lạc được với Asaka-san. Đã bao lâu rồi? Jin hỏi. Hơn nửa tiếng. Người quản lý suy nghĩ một lát. Chẳng lẽ Asaka-san cũng xảy ra chuyện? Jin không trả lời, chỉ quay sang nhìn Kudo Shinichi vừa bước ra khỏi phòng. Thế nào? Karen-san không ở trong phòng Miura-san. Nhận được ánh mắt lát nữa nói tiếp của Jin, Kudo Shinichi gật đầu rồi quay sang người quản lý. Để chắc chắn, tôi có thể kiểm tra phòng của Karen-san không? Sau khi được cho phép, Kudo Shinichi bước vào phòng Tamotsu Karen để kiểm tra, nhưng vẫn không tìm thấy bóng dáng cô. Suy nghĩ một lát, cậu hỏi, Karen-san biến mất từ khi nào? Ngay vừa rồi. Người quản lý nói, Karen bảo trước khi thay bộ lễ phục tiếp theo, con bé muốn đi tắm. Nhưng chỉ trong lúc tôi không chú ý,
Kudo Shinichi nhìn bộ lễ phục đặt trên giường. Cậu nhớ đó là bộ Tamosu Karen đã mặc trong lễ trao giải. Bộ lễ phục tiếp theo làm bằng vải nỉ sao? Không thấy đâu. Cả chiếc đai được cuộn bên dưới bộ lễ phục cũng biến mất. Người quản lý siết hai tay vào nhau, vẻ mặt vô cùng lo lắng. Chiếc đai cuộn bên dưới lễ phục. Kudo Shinichi hỏi. Miura Daigo đi theo vào phòng lập tức chen lời. Trong tiết mục cuối, Karen sẽ xuất hiện từ bên dưới sân khấu giống như một thiên thần. Chiếc đai đó dùng để buộc vào người cô ấy rồi nối với dây kéo. Dù thế nào, trước khi tiết mục bắt đầu tôi nhất định phải tìm được Karen. Thời gian lên sân khấu ngày càng tới gần. Người quản lý cố gượng gật đầu cảm ơn mọi người rồi vội vàng rời khỏi phòng. Đúng là đáng thương. Nhìn bóng lưng cô vội vã rời đi, Miura Daigo thở dài. Có một người chị chuyện gì cũng muốn can thiệp. Karen chẳng khác nào một con rối bị giật dây. Nói xong, hắn cũng rời khỏi phòng, trở về chỗ mình. Lại là con rối giật dây. Kudo Shinichi cau mày. Tiếp theo cậu định làm gì, ngài thám tử? Jin tựa vào cửa, đôi mắt đen do kính áp tròng nhìn sang, đi tìm Karen-san. Trầm ngâm một lát, Kudo Shinichi đã có quyết định. Trước hết tới khu vực hậu trường. Trong thang máy đi tới khu vực phía sau sân khấu, Kudo Shinichi im lặng một lúc rồi lên tiếng. Cái đó, cậu muốn hỏi tại sao tôi chú ý tới người vệ sĩ kia sao? Jin quay sang nhìn cậu. Bởi vì tôi nghi ngờ người phụ nữ tên Asaka đó là thành viên tổ chức. Hơn nữa rất có thể. Rất có thể là gì? Kudo Shinichi muốn biết nửa câu còn lại. Có chuyện gì tôi không thể biết sao? Nói cho cậu cũng không sao. Jin đối diện với đôi mắt sáng ngời kia trong chốc lát rồi nói. Tôi và Akai Shuichi đều nghi ngờ người phụ nữ đó chính là Rom. Rom. Kudo Shinichi kinh ngạc. Kẻ khiến anh biến thành dáng vẻ hiện giờ sao? Rom là phụ nữ à? Jin liếc cậu. Điều gì khiến cậu cho rằng Rom là đàn ông? Nhưng mà ông... Kudo Shinichi há miệng rồi nhận ra mình đã mắc lỗi suy đoán theo định kiến. Đúng là trước đây Haibara từng nhắc tới Zoom và nói rằng không ai biết bộ mặt thật của hắn. Ngay cả giới tính cũng không thể xác định. Nếu người vệ sĩ kia thật sự là Rom, vậy chẳng phải anh đã chạm mặt cô ta sao? Nhớ tới nữ vệ sĩ từng đứng sau Tamosu Karen, Kudo Shinichi lập tức ngẩng đầu nhìn Jin, vội vàng hỏi, cô ta có phát hiện ra anh không? Tên đó luôn rất tự phụ. Có lẽ sẽ nghi ngờ tôi chưa chết. Jin cong khóe môi. Nhưng tuyệt đối không nghĩ tới tôi đã biến thành một đứa trẻ. Chỉ cần tôi không chủ động để lộ. Nói được một nửa, chân mày Jin khẽ giật. Trong lòng hắn đột nhiên xuất hiện một dự cảm không lành. Jin. Kudo Shinichi cảm thấy phản ứng của người bên cạnh rất kỳ lạ. Tôi quên mất tên ngốc vodka. Im lặng một lát, Jin chậm rãi đưa tay che mặt, nghĩ tới tên đàn em không đáng tin kia. Kudo Shinichi vỗ vai hắn an ủi. Bây giờ gọi điện bảo anh ta đừng tới góp vui, có lẽ vẫn còn, cậu còn chưa nói hết. Điện thoại trên người Jin đã đổ chuông, liếc tên người gọi trên màn hình. Jin lập tức nhận máy với vẻ mặt sốt ruột đến mức Kudo Shinichi không biết nên miêu tả thế nào. Chuyện gì? Đại ca, em mang vũ khí tới cho anh rồi. Giọng vodka trong loa vui vẻ vô cùng. Ngoài khẩu Beretta anh thích nhất, còn có Remington, Barrett, Glock, chê tác mét vuông 00, AK-47 và nhiều loại khác. Đúng rồi, còn có vài con dao găm quân dụng với lưỡi lê nữa. Tên này chuyển nghề buôn vũ khí rồi sao? Kudo Shinichi nghe rõ từng lời, không nhịn được phàn nàn. Đầu dây bên kia im lặng trong chốc lát rồi lập tức trở nên càng vui vẻ hơn. Chào chị dâu, anh cũng đang ở đó sao? Xê câm miệng. Lại một lần bị đánh úp bất ngờ, mặt Kudo Shinichi lập tức đỏ bừng. Vodka, cuộc sống của cậu quá nhàm chán sao? Jin lạnh lùng hỏi. Không muốn tôi xử lý cậu thì lập tức quay về. Đừng để gương mặt ngu ngốc của cậu bị máy quay ghi lại. Có chuyện gì sao? Bị giọng điệu nghiêm túc của Jin làm cho giật mình. Vodka cẩn thận hỏi. Rom có thể đang ở đây. Cô ta biết mặt cậu. Nếu nhìn thấy cậu xuất hiện, Jin nói, tên đó rất có thể sẽ đoán ra tôi chưa chết, còn cậu cũng có nguy cơ bị diệt khẩu. Nhưng, em đã vào trong rồi, Vodka do dự đáp. Jin, Kudo Shinichi, cậu đang ở đâu? Tôi tới đó, Jin đưa tay xoa thái dương rồi hỏi. Sau đó hắn quay sang thiếu niên bên cạnh, tôi đi xử lý tên ngốc kia. Cậu cứ đi trước, lát nữa tôi sẽ tìm cậu. Được, anh phải cẩn thận, Kudo Shinichi gật đầu. Sau khi ra khỏi thang máy, hai người chia nhau đi về hai hướng khác nhau. Kudo Shinichi vừa hay gặp người quản lý trước cửa một căn phòng nên đi theo cô vào trong. Trước mắt cậu là một căn phòng khá tối. Dọc bức tường đặt đủ loại đạo cụ lộn xộn. 3 chiếc thùng được xếp chồng lên nhau, bên cạnh còn có 3 hàng thùng sơn. Nơi này là... Kudo Shinichi suy nghĩ một lát nhưng vẫn không đoán được công dụng của căn phòng. Người quản lý giải thích, đây là khu vực giàn giáo bên dưới sân khấu. Cô nhìn chiếc bục được lan can bao quanh giữa khoảng trống trong phòng. Khi biểu diễn, Karen sẽ đứng trên thiết bị nâng này để đi lên sân khấu. Ý tưởng đó do Miura, chủ tịch ban giám khảo, đưa ra. Người đàn ông đó muốn điều khiển mọi thứ của em gái tôi. Tôi nhất định phải bảo vệ con bé.
Điều khiển. Kudo Shinichi trầm ngâm. Karen-san không đi cùng cô sao? Lúc này, đạo diễn sân khấu Amano Shoichi bước vào. Kudo Shinichi kín đáo đánh giá hắn. Đó là một người trẻ tuổi không quá đẹp trai, nhưng mang vẻ thông minh và tháo vát. Quả nhiên cô ấy chưa tới đây sao? Người quản lý lập tức bước tới trước mặt Amano Shoichi. Lại giở tính trẻ con như mọi khi sao? Trong giọng Amano Shoichi mang theo vẻ quen thuộc, rõ ràng đã từng gặp tình huống tương tự vài lần. Hắn giơ tay nhìn giờ, chỉ còn 15 phút. Có lẽ cô ấy định chờ tới giây phút cuối cùng trước khi chương trình bắt đầu mới xuất hiện. Không tìm thấy bóng dáng Karen trong căn phòng, Kudo Shinichi lại nhớ tới bức thư đe dọa, trong lòng dâng lên dự cảm không lành. Nếu cô đã bị người viết thư đe dọa bắt đi. Nghĩ vậy, Kudo Shinichi quyết định kiểm tra lại hành lang và những nơi các nghi phạm từng xuất hiện, sau đó trở về đại sảnh trước khi tiết mục bắt đầu. Nếu đến lúc đó Karen vẫn chưa xuất hiện. Khi đi tới cửa đại sảnh, Kudo Shinichi nhìn thấy người quản lý đang gọi điện thoại với vẻ nhẹ nhõm như vừa thoát khỏi tai họa, liên tục nói cảm ơn người ở đầu dây bên kia. Một lát sau, cô cúp máy. Nhìn ánh mắt dò hỏi của Kudo Shinichi, người quản lý giải thích, đạo diễn Amano vừa báo rằng Karen đã có mặt ở khu giàn giáo, đang chờ lên sân khấu. Cô dừng lại, nụ cười trở nên cay đắng, con bé chỉ đang trêu chọc tôi thôi. Dù sao cũng cảm ơn cậu đã giúp tìm kiếm. Tạm biệt. Nói xong, cô vội vàng chạy về phía đại sảnh. Kudo Shinichi đứng tại chỗ một lát rồi cũng đi vào hội trường. Xin lỗi vì đã để quý vị chờ lâu. Tiếp theo, xin mời thưởng thức phần biểu diễn piano của Hoa hậu Nhật Bản Tamotsu Karen. Khi Kudo Shinichi bước vào, ánh đèn trong đại sảnh đã tối xuống, tấm màn sân khấu chậm rãi được kéo sang hai bên. Giữa tiếng vỗ tay của mọi người, Tamotsu Karen mặc chiếc váy dạ hội đỏ rực từ từ được nâng lên từ phía dưới sân khấu. Nhưng nhìn bóng người ấy, vị thám tử thiếu niên lại cau chặt mày. Phải miêu tả thế nào đây? Mặc dù đã biết từ trước rằng Tamotsu Karen sẽ được dây kéo lên giữa không trung, xuất hiện trước mắt mọi người như một thiên thần, nhưng thứ đang hiện ra trước mặt họ lúc này lại không giống một thiên thần. Nó giống một con rối hình người cứng nhắc, không hề có sức sống, mỗi khớp xương đều bị những sợi dây điều khiển để tạo ra động tác. Đột nhiên, sợi dây đang treo Karen giữa không trung bị đứt. Bóng người được bọc trong chiếc váy đỏ rực nặng nề rơi xuống sàn. Đám đông đồng loạt hét lên. Một gương mặt cứng đờ, méo mó xuất hiện trên màn hình máy quay. Mái tóc đen xõa tung trên mặt đất, chất lỏng đỏ tươi chậm rãi lan rộng. CH chết rồi sao? Đạo diễn hình ảnh nhìn đôi mắt đang trợn thẳng vào ống kính, cả người lập tức bị nỗi sợ hãi khổng lồ bao phủ. Hoa hậu Nhật Bản Tamotsu Karen bất ngờ tử vong ngay trong buổi tiệc trao giải. Hiện trường lập tức trở nên hỗn loạn. Đê đại ca, nhìn thi thể vừa bị Jin bắn trúng giữa trán rồi ngã xuống đất, Vodka không nhịn được lùi về sau một bước khi đôi mắt đen của thiếu niên nhìn sang. Hắn vẫn luôn cảm thấy đôi mắt xanh sẫm mới phù hợp nhất với đại ca, bởi vì mỗi khi Jin bóp cò, ánh lửa phụt ra từ nòng súng sẽ nhuộm lên đôi mắt xanh sẫm ấy vài phần màu sắc ấm áp, tựa như ngọn lửa dữ dội bị đóng băng, vừa nóng bỏng, vừa lạnh lẽo. Nhưng Jin đeo kính áp tròng màu đen lại càng giống một sinh vật thuộc về màn đêm. Trong đôi mắt đen kia không có lấy một tia sát ý, bởi vì đối với một vật đã chết, căn bản không cần lãng phí bất kỳ cảm xúc nào. Màu đen nuốt chửng toàn bộ ánh sáng, giống như ánh nhìn từ vực sâu. Cho dù người đang đứng trước mặt hắn lúc này chỉ là một thiếu niên thấp hơn hắn nửa cái đầu. Đó mới là sinh vật thật sự lang thang giữa ranh giới sống và chết, chỉ tồn tại trong bóng tối. Nhưng ngay giây tiếp theo, sự lạnh lẽo gần như hóa thành thực thể trong đôi mắt đen đã tan đi hơn phân nửa. Thiếu niên tóc đen, mắt đen hất cằm, giữa hai đầu mày tràn đầy vẻ ghét bỏ. Ngay cả một con chuột cũng không xử lý được sao? Thân thủ của cậu sa sút nhiều rồi đấy, Vodka. Đại ca, em sai rồi. Bị gọi tên, Vodka cảm thấy sống lưng lạnh buốt, lời nhận lỗi lập tức bật ra. Em chỉ quá kích động khi nhìn thấy anh, không chú ý tên này đang trốn bên cạnh. Duyên liếc thi thể nằm dưới đất, nghĩ cách xử lý, đừng để Room nhìn thấy, mặc dù tên đó rất có thể đã bắt đầu nghi ngờ. Trước khi nhìn thấy thi thể này, Room cũng chỉ có thể nghi ngờ mà thôi. Vodka nhìn lỗ đạn giữa trán thi thể, không nhịn được cảm thán, khả năng bắn súng của đại ca vẫn tốt như trước, một phát đoạt mạng, trúng thẳng giữa trán. Đó là cách bắn độc đáo của Jin, tàn nhẫn, quyết đoán và gọn gàng. Nếu Room nhìn thấy, e rằng chỉ cần liếc mắt đã nhận ra Jin vẫn chưa chết. Jin khẽ vuốt khẩu Beretta trong tay, giống như đang trò chuyện với một người bạn cũ lâu ngày gặp lại. Cảm nhận thân súng trơn mượt quen thuộc dưới lòng bàn tay, hắn nhìn Vodka, từ vụ tập kích vừa rồi, tin cậu còn sống đã bị Room biết, xử lý nơi này xong thì lập tức rời đi. Khi chưa nhận được thông báo của tôi, không được tùy tiện hành động. Còn đại ca thì sao? Vodka sững người. Room rất có thể vẫn chưa rời khỏi đây. Đại ca, sau khi rời đi, hãy tìm Vermouth. Jin không trả lời câu hỏi của hắn. Mấy ngày nay người phụ nữ đó vui chơi đến quên cả nguy hiểm. Nhắc cô ta rằng Room đã bắt đầu không an phận. Cô ta sẽ biết phải làm gì. Vermouth. Vodka quả nhiên bị chuyển hướng chú ý. Cô ta vẫn còn sống sao?
Em phải tìm cô ta ở đâu? Cô ta đang ở nhà Jody Starling, nữ đặc vụ FBI kia. Jin dắt khẩu Beretta ra sau eo, ngẩng đầu nhìn người vẫn luôn trung thành đi theo mình. Bây giờ, tôi còn một việc cần cậu giúp. Tiếng còi xe cảnh sát đột ngột vang lên, cắt ngang lời Jin. Nhìn những cảnh sát vội vàng tiến vào hội trường, hắn không khỏi cau mày. Tại sao cảnh sát lại tới đây? Chẳng lẽ bên phía tên kia đã xảy ra biến cố gì sao? Trên sân khấu của hội trường, thi thể Tamosu Karen vẫn yên lặng nằm tại chỗ. Các nhân viên thuộc phòng cảnh sát hình sự đang thu thập vật chứng xung quanh hiện trường. Kudo Shinichi đứng bên cạnh thanh tra Meguro, hạ giọng nói, giống như những lần trước, xin thanh tra đừng công khai chuyện tôi từng tham gia điều tra vụ án này với bên ngoài. Điểm đó cậu cứ yên tâm. Thanh tra Meguro hiểu rõ tác phong của vị thám tử trung học xuất sắc này, lập tức đồng ý. Sau đó, ông chuyển sự chú ý trở lại thi thể và cùng Kudo Shinichi thảo luận tình hình vụ án. Hung thủ dùng đai buộc tay, chân và eo nạn nhân vào những sợi dây trên giàn nâng. Khi giàn nâng hoạt động, thi thể được kéo lên giữa không trung. Sau khi dây đứt, thi thể rơi xuống. Nhìn thấy con dao đang cắm trước ngực nạn nhân, thanh tra Megure ngồi xổm xuống. Chẳng lẽ cô ấy bị đâm chết sao? Có lẽ là vậy. Kudo Shinichi cũng chăm chú nhìn con dao. Trước đó, nạn nhân từng nhận được một bức thư đe dọa. Con dao này là thứ cô ấy mang theo để phòng thân. Thanh tra, bức thư đe dọa ở đây. Đúng lúc này, một cảnh sát đang thu thập vật chứng bước tới, trong tay cầm một tờ giấy. Thanh tra Megure nhận lấy rồi đọc nội dung bên trên. Tối nay, ta sẽ xuyên thủng trái tim cô, biến cô thành con rối giật dây của ta. Cảnh thi thể bị treo lên vừa rồi trông không khác gì một con rối giật dây. Kudo Shinichi nhớ lại cảnh tượng đã nhìn thấy. Xuyên thủng trái tim là ám chỉ dùng dao đâm vào tim. Thanh tra Megure cũng bắt đầu phân tích mối liên hệ giữa bức thư đe dọa và vụ án. Nói cách khác, đây là thủ pháp gây án được thực hiện đúng theo lời báo trước trong thư. Kết quả khám nghiệm tử thi thế nào? Dựa theo báo cáo sơ bộ, thời gian tử vong được xác định trong khoảng từ 8 giờ 30 đến 9 giờ tối. Thanh tra Megure đang trả lời thì phát hiện một thiếu niên đột nhiên xuất hiện, lập tức quay sang, cậu là ai? Mái tóc đen dài của người vừa tới khiến ông suýt nữa nhận nhầm hắn là con gái. Jin. Kudo Shinichi nhìn người vừa xuất hiện, chuyện bên phía anh giải quyết xong rồi sao? Jin liếc thi thể nằm dưới đất, khẽ nhướng mày, chết rồi sao? Kudo, cậu quen người này à? Thanh tra Megure hỏi vị thám tử thiếu niên. Anh ấy là Jin, La E. Kudo Shinichi do dự một lát rồi sử dụng lại lời giải thích trước đó với người quản lý, trợ lý của tôi. Tôi và Jin nghe nói về bức thư đe dọa nên đã tới đây. Jin liếc cậu một cái nhưng không lên tiếng. Thanh tra Megure chỉ tò mò trong chốc lát rồi nhanh chóng chuyển sự chú ý trở lại vụ án. Người cuối cùng nhìn thấy nạn nhân đang ở đâu? Thanh tra, tôi đã đưa người tới. Một cảnh sát dẫn một người tới bên cạnh họ, cúi đầu chào thanh tra Megure rồi lui ra. Nhìn người thanh niên có vẻ bất an trước mặt, thanh tra Megure hỏi, nghe nói cậu là người cuối cùng xác nhận nạn nhân đã có mặt tại hiện trường. Vâng. Nhân viên sân khấu đeo thẻ công tác căng thẳng trả lời. 3 phút trước khi tiết mục chính thức bắt đầu, tôi đứng trên sân khấu nhìn xuống và thấy Karen San đã nằm trong giàn nâng. Tôi đã gọi cô ấy vài lần, nhưng cô ấy không trả lời. Đối phương hoàn toàn không phản ứng mà các cậu vẫn cho tiết mục bắt đầu sao? Thanh tra Megure cau mày. Kudo Shinichi đang ngồi xổm kiểm tra thi thể cũng ngẩng đầu nhìn người nhân viên. Karen San không trả lời chúng tôi là chuyện thường xuyên xảy ra. Người nhân viên giải thích. Tôi thật sự không ngờ cô ấy đã chết. Không chỉ lạnh nhạt với những nghệ sĩ khác, ngay cả với nhân viên cô ấy cũng có thái độ như vậy sao? Tâm trạng Kudo Shinichi có phần nặng nề, nhưng cậu nhanh chóng ép mình tập trung vào vụ án. 15 phút trước khi tiết mục bắt đầu, Karen San vẫn chưa xuất hiện tại khu vực giàn nâng. 3 phút trước giờ diễn, nhân viên mới xác nhận cô ấy đã có mặt. Vì vậy, thời gian hung thủ ra tay nằm trong khoảng từ 8 giờ 45 đến 8 giờ 57, tổng cộng 12 phút. Những người không có chứng cứ ngoại phạm trong khoảng thời gian đó đều có thể là hung thủ. Thanh tra Megure gật đầu. Tôi sẽ lập tức cho người tiến hành thẩm vấn. Khi thanh tra Megure đi sang một bên phân công nhiệm vụ, Kudo Shinichi bước tới bên cạnh Jin. Vodka. Không xảy ra chuyện gì chứ? Tôi đã đuổi cậu ta đi. Jin liếc thi thể. Người phụ nữ này cuối cùng vẫn bị giết sao? Còn chết đúng theo cách được nhắc tới trong bức thư đe dọa. Nhìn bề ngoài, nguyên nhân tử vong dường như là con dao cắm trước ngực, một nhát xuyên tim, chết ngay tại chỗ. Kudo Shinichi nói được một nửa thì nhìn thấy nụ cười trào phúng trên mặt Jin, không hiểu hỏi, anh cười gì vậy? Nếu bị đâm trúng tim khi còn sống, lượng máu chảy ra sẽ không ít như thế. Jin liếc Kudo Shinichi, trong mắt mang theo vài phần trêu chọc. Sau khi cơ thể đã tử vong, máu ngừng lưu thông. Vì vậy, vết thương được tạo ra sau khi chết sẽ không chảy quá nhiều máu. Chỉ một thủ thuật nhỏ như vậy mà hung thủ cũng lừa được cậu sao? Chẳng trách tôi luôn cảm thấy có gì đó không đúng. Kudo Shinichi lập tức hiểu ra. Vậy nguyên nhân tử vong thực sự là do đầu chịu va đập mạnh khi rơi từ trên cao xuống sao?
Cậu hỏi tôi làm gì? Jin buồn cười nhìn cậu. Tôi vẫn đang chờ được chứng kiến Holmes của thời Heisey tỏa sáng. Tôi chỉ là trợ lý của ngài thám tử thôi. Trợ lý, anh cứ chờ xem. Tôi nhất định sẽ tìm ra hung thủ. Kudo Shinichi siết nắm tay, tràn đầy ý chí chiến đấu. Jin cong khóe môi, đúng là tràn đầy nhiệt huyết. Nhưng mà, thiếu niên tóc đen, mắt đen chuyển ánh nhìn về phía cửa. Cô bạn thanh mai trúc mã của cậu đã đứng nhìn chúng ta một lúc lâu rồi. Hình như cô ấy có chuyện muốn nói. Cậu không định qua đó sao? Kudo Shinichi sững người, lập tức nhìn về phía cửa, vừa hay đối diện với ánh mắt của Jan. Nhìn vẻ lo lắng rõ ràng trong mắt cô, Kudo Shinichi lại liếc Jin đang bình thản đứng bên cạnh, đưa tay sờ mũi rồi nhỏ giọng nói, tê tôi qua xem thử, có lẽ Ran có chuyện gì đó, đi đi. Jin khoanh hai tay trước ngực, lạnh nhạt nói, có lẽ Akai Shuichi đã nhờ cô ấy chuyển lời gì đó. Đợi Kudo Shinichi chạy tới chỗ Jan, Jin nhìn chằm chằm bóng dáng hai người, hơi khó chịu nheo mắt, cái đó, Shinichi. Jan nhìn cậu, Akai-san vừa đi sang nơi khác. Anh ấy muốn tớ chuyển lời cho cậu và cô gái đi cùng cậu rằng hai người nhất định phải rời khỏi đây cùng cảnh sát. Nhìn ánh mắt Kudo Shinichi lập tức trở nên nghiêm trọng, Jan cẩn thận hỏi, đã ăn? Xảy ra chuyện gì sao? Không, không có gì đâu. Kudo Shinichi thuận miệng trấn an cô, chắc Akai-san có việc cần làm. Dù sao thân phận của anh ấy là FBI. Nói được vài câu, Kudo Shinichi lập tức xoay người định trở lại hội trường. Cảm ơn cậu đã báo cho tớ, Ran. Cậu cũng mau rời khỏi đây đi. Nếu vô tình gây trở ngại cho công việc của Akai-san thì không tốt. Akai Shuichi là đặc vụ FBI, nếu hắn nói như vậy, có nghĩa sau khi cảnh sát rời khỏi đây, tổ chức có thể sẽ bắt đầu hành động. Nếu Room đã biết Jin vẫn còn sống, tình cảnh của bọn họ sẽ rất nguy hiểm. Khoan đã, Shinichi. Ran gọi cậu lại rồi đưa một vật tới. Đây cũng là thứ Akai-san muốn tớ giao cho hai người. Anh ấy nói lát nữa có thể các cậu sẽ cần dùng tới. Kudo Shinichi nhận lấy. Đây là chìa khóa phòng của Karen-san. Akai-san nói tiếp theo anh ấy không tiện xuất hiện trước mặt mọi người. Vì vậy có một số chuyện chỉ có thể nhờ các cậu thực hiện. Ran lo lắng cau mày. Tớ luôn cảm thấy các cậu và Akai-san đang làm chuyện gì đó rất nguy hiểm. Yên tâm đi, Ran. Chỉ là một vụ án hơi khó giải quyết thôi. Kudo Shinichi đưa tay gãi sau đầu, nở nụ cười trấn an. Cậu mau rời khỏi đây đi, sau khi vụ án kết thúc, tớ sẽ tới tìm cậu. Sau khi nói qua loa để Ran rời đi, Kudo Shinichi đưa tay xoa mũi, có chìa khóa phòng của Karen-san, cậu có thể quay lại phòng cô để tìm kiếm thêm manh mối. Nhưng Jin đoán đúng thật. Quả nhiên Akai Shuichi đã nhờ Ran chuyển lời cho bọn họ. Jin và người đó thật sự rất hiểu ý nhau. Kudo Shinichi có phần chua xót nghĩ. Kudo. Thanh tra Mego đột nhiên gọi cậu từ phía sau. Trên hung khí không phát hiện dấu vân tay. Những người không có chứng cứ ngoại phạm đã được triệu tập đầy đủ. Chúng tôi chuẩn bị tiến hành thẩm vấn. Cậu có muốn tới nghe không? Vâng. Kudo Shinichi đành dừng bước. Cậu vừa định xoay người thì lại khựng lại. Cái đó. Jin, anh. Jin đã đi tới. Đi thôi, khoan đã, mắt anh bị sao vậy? Kudo Shinichi đột nhiên hỏi. Không biết từ lúc nào, đôi mắt đẹp kia đã phủ đầy tơ máu, đỏ rực trông hơi đáng sợ. Mắt. Jin hơi mờ mịt chớp mắt. Động tác ấy khiến Kudo Shinichi không nhịn được nảy sinh ý muốn đưa tay xoa đầu hắn. Tôi không cảm thấy gì cả. Mắt tôi làm sao? Đỏ lắm, nhìn hơi đáng sợ, giống như đang bị bệnh vậy. Ánh mắt Kudo Shinichi lộ rõ vẻ lo lắng. Kudo, trợ lý của cậu đang đeo kính áp tròng phải không? Thanh tra Mega đột nhiên hỏi, khiến Kudo Shinichi giật mình. Cái đó, vị thám tử thiếu niên nhất thời không biết nên trả lời thế nào. Tôi có một cô cháu gái trước đây cũng từng đeo, mới đeo được vài tiếng, mắt đã đỏ như mắt thỏ. Thanh tra Mega nhìn thiếu niên tóc đen, mắt đen, bác sĩ nói đó là phản ứng dị ứng nhẹ. Trợ lý của cậu có lẽ cũng gặp tình trạng tương tự. Jin, hay anh tháo ra đi. Kudo Shinichi nhìn hắn, hơi cau mày. Không sao. Jin nhìn căn phòng thẩm vấn đã ở ngay trước mặt. Trước hết giải quyết chuyện của cậu. Từ 8 giờ 45 đến 3 phút trước khi tiết mục chính thức bắt đầu, trong 12 phút ấy, các vị đã ở đâu và làm gì? Hãy giải thích rõ ràng, thanh tra Mega nói. Những người không có chứng cứ ngoại phạm được tập trung trong cùng một căn phòng. Kudo Shinichi nhìn lướt qua. Tất cả đều là những người quen biết Tamotsu Karen, chị gái kiêm quản lý Kotobuki Mimi, hai á hậu cùng tham dự lễ trao giải, chủ tịch ban giám khảo Miura Daigo và bạn trai cũ của Karen, đạo diễn sân khấu Amano Shoichi. Hung thủ, có ở trong số những người này không? Kudo Shinichi chăm chú quan sát từng người. Tôi vẫn luôn đi tìm em gái mình. Kotobuki Mimi trả lời. Có ai có thể làm chứng không? Thanh tra Megure hỏi. Người quản lý lắc đầu. Cô luôn tìm kiếm một mình, không có người nào có thể làm chứng. Nghe nói cô là quản lý của Karen-san, nhưng có tin đồn quan hệ giữa hai người không được tốt.
Giọng thanh tra Megure mang theo hàm ý sâu xa. Đó là vì tôi quan tâm tới em gái, người quản lý lập tức kêu lên. Tôi vẫn ở trong phòng, gọi điện thoại xử lý công việc. Miura Daigo nói. Các người cứ việc kiểm tra lịch sử cuộc gọi. Nhưng Kudo Shinichi lập tức lên tiếng, nếu có đồng phạm giúp đỡ, lịch sử cuộc gọi vẫn có thể bị làm giả. Chứng cứ này không đủ để chứng minh ông không có mặt tại hiện trường. Theo lời khai của đạo diễn sân khấu Amano Shoichi, lúc 8 giờ 45, hắn đã cùng Kotobuki Mimi và Kudo Shinichi xác nhận Karen không có mặt tại giàn nâng. Sau đó hắn luôn ở khu vực hậu trường thu dọn thiết bị. Trong thời gian đó, hắn còn vài lần quay lại kiểm tra, nhưng vẫn không nhìn thấy Karen. Hai á hậu cùng tham dự buổi lễ vốn không có thiện cảm với Karen. Nếu Karen chết, một trong hai người chắc chắn sẽ được hưởng lợi. Nói cách khác, nếu hai người cùng cấu kết, bọn họ hoàn toàn có khả năng giết Karen. Những người có động cơ giết Tamotsu Karen đều không thể đưa ra chứng cứ ngoại phạm hoàn hảo. Không ai có thể được loại khỏi danh sách nghi phạm. Tiến trình điều tra nhất thời rơi vào bế tắc. Vì vậy, để tìm được manh mối xác thực, Kudo Shinichi quyết định tiếp tục kiểm tra xung quanh. Có lẽ cậu sẽ phát hiện thứ gì đó. Khi mọi người một lần nữa tới căn phòng đặt dàn nâng bên dưới sân khấu, Kudo Shinichi nhìn quanh một vòng rồi cau mày. Tại sao? Cậu lại có cảm giác kỳ lạ. Ánh mắt lướt qua những vật dụng xung quanh. Mọi thứ dường như vẫn nằm ở vị trí ban đầu. Bên cạnh giá gỗ là những thùng sơn được xếp ngay ngắn. Các đạo cụ được phân loại, tuy có phần lộn xộn nhưng vẫn có trật tự. Thế nhưng, cậu luôn cảm thấy nơi này có gì đó khác trước. Hơn nữa, còn có một điểm không đúng, cụm từ con rối giật dây đã được nhắc tới quá nhiều lần. Chỉ là trùng hợp sao? Kudo. Giọng nói lạnh nhạt của thiếu niên khiến Kudo Shinichi sững người. Một lát sau cậu mới phản ứng, vội vàng bước tới. Sao chậm vậy? Đôi mắt đen của Jin liếc sang. À, vừa rồi tôi không phản ứng kịp. Kudo Shinichi gãi cằm, đi tới bên cạnh Jin. Sao vậy? Nhìn đi, ánh sáng từ chiếc đèn pin trong tay Jin chiếu xuống mặt đất. Kudo Shinichi nhìn theo, lập tức giật mình. Đây là, trong vòng sáng của đèn pin, những giọt máu sẫm màu rơi rải rác trên sàn nhà, kéo dài từ lối vào căn phòng tới tận khu vực giàn nâng. Sắc mặt Kudo Shinichi lập tức trở nên nghiêm trọng. Thanh tra Megure, hãy lập tức xác nhận xem những vết máu này có phải của nạn nhân không. Thanh tra Megure lập tức đáp lại rồi đi ra ngoài. Jin đứng thẳng người. Nếu những vết máu này thật sự thuộc về người phụ nữ đã chết. Kudo Shinichi lập tức tiếp lời. Vậy cô ấy đã bị sát hại ở nơi khác, sau đó hung thủ mới chuyển thi thể tới đây. Để biến cô ta thành một con rối giật dây sao? Jin nhìn chằm chằm những vết máu trên sàn. Đó là một khả năng. Kudo Shinichi nói. Còn một khả năng khác, hung thủ muốn che giấu thủ pháp gây án thực sự và hiện trường giết người. Ồ, Jin nhướng mày. Điểm này đúng là khiến tôi hơi bất ngờ. Thám tử sẽ không bỏ qua bất kỳ chi tiết đáng ngờ nào. Kudo Shinichi nhìn thẳng vào hắn, ánh mắt sáng ngời và trong trẻo. Vừa rồi cậu nói không phản ứng kịp. Là vì chuyện gì? Jin đột nhiên chuyển chủ đề. Hả? Kudo Shinichi sững người, sau đó đưa tay sờ mũi, do dự một lát, cậu mới nói, vừa rồi anh gọi tôi là Kudo. Thôi, không có gì, không quen tôi gọi cậu như vậy sao? Jin khoanh hai tay trước ngực, vẻ mặt bình thản. Hay cậu muốn tôi gọi cậu là Shinichi? Tôi không có ý đó. Nghe hai chữ ấy được thốt ra từ miệng Jin, vị thám tử thiếu niên chỉ cảm thấy hai tai nóng bừng, lập tức vội vàng đi ra ngoài. Mau tìm chứng cứ đi, bây giờ chúng ta đang điều tra vụ án, không phải lúc nói chuyện này. Sau khi trở lại hiện trường bữa tiệc, Kudo Shinichi đưa tay xoa đôi tai đang dần nguội đi, một lần nữa tập trung suy nghĩ vào vụ án. Thanh tra Megure đã xác nhận những vết máu rơi trên sàn đúng là của nạn nhân. Nhưng tại sao hung thủ phải chấp nhận nguy cơ bị phát hiện, chuyển thi thể tới giàn nâng rồi treo lên? Chỉ để hoàn thành vụ giết người đúng theo lời báo trước sao? Hay là muốn che giấu điều gì đó? Kudo, trong đoạn phim ghi lại hiện trường dường như có thứ khá thú vị. Jin đang đứng trước màn hình máy quay đột nhiên lên tiếng, lại đây xem đi, Shinichi. Kudo Shinichi hiểu quá rõ người này, Jin tuyệt đối không làm những chuyện vô nghĩa. Nếu hắn gọi cậu tới, chắc chắn đã phát hiện một manh mối quan trọng. Nghĩ vậy, vị thám tử thiếu niên đỏ tai bước tới bên cạnh Jin, sau đó lập tức bị hình ảnh đang tạm dừng trên màn hình thu hút. Đây là Trên màn hình là hình ảnh Tamotsu Karen bị treo ngang giữa không trung, phần đầu ngửa ra phía sau. Nếu quan sát kỹ sẽ phát hiện mái tóc vốn phải hoàn toàn rũ xuống theo trọng lực lại có vài sợi dính chặt vào đầu, tạo thành trạng thái vô cùng mất tự nhiên. Người phụ nữ này chết vì đầu bị va đập, đúng không? Duyên nhìn người phụ nữ trên màn hình, là do rơi từ trên cao, dẫn tới vỡ hộp sọ. Giọng Kudo Shinichi đột nhiên dừng lại. Jin nhướng mày, tại sao nhất định phải cho rằng người phụ nữ này chết vì rơi từ trên cao? Chỉ vì cô ta đã rơi khỏi sợi dây ngay trước mắt mọi người sao? Chẳng lẽ? Kudo Shinichi đột nhiên nghĩ tới một suy đoán táo bạo, lập tức quay sang nhìn Jin. Tôi đâu có nói gì.
Bị vẻ mặt kinh ngạc của vị thám tử thiếu niên làm cho thích thú, Jin hiếm khi đùa một câu. Jin, anh tuyệt đối có thể trở thành một thám tử vô cùng xuất sắc. Sau khi dòng suy nghĩ hoàn toàn được khai thông, đôi mắt Kudo Shinichi sáng rực nhìn thiếu niên trước mặt. Jin hất cằm, chuyện đó chẳng phải đã có cậu làm rồi sao? Tôi chỉ cần đứng nhìn cậu là đủ. Kudo Shinichi nở nụ cười đầy tự tin, như vậy tôi đã biết hung thủ là ai. Chỉ là, cậu vẫn chưa có chứng cứ xác thực, hơn nữa hình như còn một vài điểm chưa nghĩ thông. Nhìn Kudo Shinichi lại cau mày, Jin bình thản nói, ngay cả chuyện đó anh cũng nhận ra sao? Kudo Shinichi nhìn thiếu niên bên cạnh, trong mắt hiện rõ vẻ cảm thán. Jin, anh không làm thám tử thật sự quá đáng tiếc, tôi chỉ hiểu cậu tương đối rõ thôi. Jin xoay người đi ra ngoài. Thám tử có mình cậu là đủ rồi. Anh đi đâu vậy? Kudo Shinichi gọi với theo. Jin giơ chiếc điện thoại đang sáng trong tay, cậu tiếp tục phá án, tôi sẽ quay lại tìm cậu ngay. Được rồi. Dù sao người kia cũng có việc riêng cần xử lý. Kudo Shinichi nghĩ vậy rồi tiếp tục nhìn chằm chằm hiện trường, chìm vào suy tư. Tuy chưa có chứng cứ mang tính quyết định, nhưng vẫn có thể thử một lần. Sau khi âm thầm cân nhắc khả năng thành công, vị thám tử thiếu niên nhanh chóng đưa ra quyết định, vậy hãy để tôi bố trí một cái bẫy, dẫn hung thủ thật sự xuất hiện. Cho tới lúc này, cơ thể cậu vẫn duy trì dáng vẻ trưởng thành. Nhưng điều khiến Kudo Shinichi lo lắng là cậu có thể biến trở lại thành trẻ con bất cứ lúc nào. Để tránh xảy ra cảnh tượng ấy trước mặt mọi người, cậu chỉ có thể nhanh chóng giải quyết vụ án. Cậu nói đã biết hung thủ là ai, thật sao? Thanh tra Meger liếc những nghi phạm vừa được triệu tập tới, sau đó thấp giọng hỏi vị thám tử thiếu niên bên cạnh. Sau khi nhìn thấy Kudo Shinichi gật đầu, sắc mặt tất cả những người có mặt đều trở nên nghiêm trọng. Hung thủ dùng dây treo thi thể lên sân khấu, cố tình sử dụng một thủ pháp vô cùng phô trương để tạo hiệu ứng cho vụ giết người. Kudo Shinichi nhìn lướt qua những người trước mặt, đó chính là hành động mô phỏng nội dung trong bức thư đe dọa, biến lời báo trước thành hiện thực. Cậu lấy bức thư vẫn luôn mang theo bên mình, đưa cho thanh tra Meger. Thanh tra, xin ông ngửi thử. Thanh tra Meger làm theo, nhận lấy bức thư rồi ngửi vài lần. Sắc mặt ông lập tức thay đổi. Mùi này là... Không sai, mùi xì gà. Kudo Shinichi xác nhận suy đoán của thanh tra Meger, sau đó quay sang nhìn chủ tịch ban giám khảo đang ngồi tại chỗ. Bức thư đe dọa này đã nhiễm mùi xì gà đặc trưng mà ông thường hút, Miura Daigo. Mọi người lập tức kinh ngạc. Những ánh mắt nghi ngờ, sợ hãi và không thể tin nổi đồng loạt đổ dồn về phía Miura Daigo. Vì ông thường xuyên hút xì gà nên khứu giác đã quen với mùi này, bản thân rất khó nhận ra. Kudo Shinichi tiếp tục. Nhưng đối với người không hút thuốc, mùi xì gà còn lưu lại trên bức thư vô cùng rõ ràng. Im lặng một lúc lâu, Miura Daigo cuối cùng cũng thừa nhận, bức thư đe dọa đó đúng là do tôi viết. Trên gương mặt đã xuất hiện vài nếp nhăn hiện lên vẻ cay đắng. Từ khi Karen trở thành hoa hậu Nhật Bản, cô ấy bắt đầu xa lánh tôi. Karen chỉ đang lợi dụng tôi. Hắn đột nhiên đứng dậy, vẻ mặt vô cùng nghiêm túc, nhưng tôi chỉ viết bức thư đó. Tôi không giết người. Tôi không hề giết Karen. Có lời gì thì tới sở cảnh sát rồi nói. Kudo Shinichi giao bức thư đe dọa cho thanh tra Meger làm chứng cứ. Miura Daigo, hiện giờ tôi bắt giữ ông vì tình nghi sát hại Tamotsu Karen. Thanh tra Meger nói. Chiếc còng lạnh lẽo lập tức khóa lên cổ tay chủ tịch ban giám khảo. Kudo Shinichi nhìn cảnh tượng trước mắt, sau đó kín đáo liếc một người khác đang ngồi phía dưới, đưa tay sờ cằm. Cái bẫy đã được bố trí thuận lợi. Tiếp theo, một cơn đau nóng rát bất ngờ dâng lên trong lồng ngực khiến cả người cậu run mạnh, chân mày lập tức cau chặt. Nguy rồi, lại đúng vào lúc này. Mất dấu zoom rồi sao? Trong một góc vắng vẻ, Jin nghe giọng nói truyền qua điện thoại, khẽ nhướng mày. Năng lực của các anh cũng chỉ đến vậy thôi, là thành viên tổ chức mà lại không biết rõ thân phận đồng bọn, cậu cũng chẳng giỏi giang hơn bao nhiêu. Akai Suichi đáp trả, xin lỗi, tôi chỉ là sát thủ. Jin cười lạnh, những việc vặt như thu thập tình báo không nằm trong phạm vi công việc của tôi. Vậy hiện giờ cậu đang làm gì? Đặc vụ FBA cũng cười lạnh, tôi không phải Jody, người đọc quá nhiều tiểu thuyết tình cảm, loại chuyện sát thủ quay đầu, cải tà quy chính. Chuyện đó vị đồng nghiệp đọc quá nhiều tiểu thuyết tình cảm của anh hẳn phải có rất nhiều trải nghiệm. Jin quay đầu, nhìn thấy bóng dáng vị thám tử thiếu niên xuất hiện ở cửa. Hắn quyết định tạm thời bỏ qua tên FBI thẳng thắn kia, sao anh không tìm cô ta trao đổi? Các anh đã mất dấu rôm, vậy hiện giờ cũng không thể xác định vị trí của tên đó. Nói cách khác, chúng ta không biết rôm còn ở trong khách sạn này hay không. Akai Suichi cũng không tiếp tục đấu khẩu, chuyển sang chuyện chính. Vừa rồi tôi nhìn thấy vodka bên ngoài khách sạn. Rốt cuộc cậu định làm gì? Chỉ để bảo đảm an toàn, Jin đáp, nếu thân phận tôi bị lộ, sẽ rất phiền phức. Cứ tiếp tục thế này, biết đâu một ngày nào đó cậu sẽ gia nhập FBI. Akai Suichi đột nhiên nói đùa. Tôi không muốn trí thông minh của mình bị kéo xuống. Jin không chút do dự đáp lại rồi cúp máy, sau đó đi về phía vị thám tử thiếu niên. Kết thúc rồi sao?
cậu bị gì vậy? Nhìn Kudo Shinichi đột nhiên mềm nhũn người, gương mặt đầy đau đớn, Jin lập tức cau mày, đưa tay đỡ lấy cậu. Kudo Shinichi, vị thám tử thiếu niên vừa rồi còn tràn đầy sức sống lúc này đang tựa đầu lên vai hắn. Qua lớp áo, Jin có thể cảm nhận rõ nhiệt độ nóng rực truyền tới. Bên tai thỉnh thoảng vang lên tiếng thở dốc đau đớn của thiếu niên. Hắn chỉ có thể đứng vững, một tay đỡ lấy lưng Kudo Shinichi, gánh phần lớn trọng lượng cơ thể đối phương. Vừa rồi Kudo còn hoàn toàn bình thường, nhưng đột nhiên lại. Thanh tra Meger vốn đang chuẩn bị đưa Miura Daigo về sở cảnh sát, thấy vị thám tử thiếu niên xảy ra chuyện liền có phần luống cuống. Ông cứ đưa hung thủ về trước. Jin liếc thanh tra đang cuống tới mức toát mồ hôi. Tên này để tôi chăm sóc. Sau khi thanh tra Meger và những cảnh sát khác rời đi, Jin đỡ Kudo Shinichi, hạ giọng hỏi, sắp biến trở lại sao? Trước tiên phải tìm một nơi. Vẫn chưa được. Kudo Shinichi siết chặt vạt áo trong tay. Hung thủ thật sự vẫn chưa bị bắt. Chân mày Jin lập tức cau chặt, cậu đã thành ra thế này rồi. Cho dù như vậy rồi, tôi vẫn là một thám tử. Kudo Shinichi khó khăn ngẩng đầu lên. Mặc dù gương mặt phủ đầy mồ hôi lạnh, đôi mắt cậu vẫn kiên định và trong trẻo. Tôi tuyệt đối không thể từ bỏ giữa chừng. Nhìn thiếu niên trước mặt, Jin thở dài, sao cậu cố chấp đến vậy? Nếu không như thể, tôi sẽ không còn là Kudo Shinichi. Cậu thở dốc, sau đó nhìn vào đôi mắt đã phủ đầy tơ máu của người trước mặt. Dù vậy, Jin vẫn chưa tháo kính áp tròng ra. Ánh mắt vị thám tử trung học không thể tránh khỏi trở nên mềm mại hơn. Hơn nữa, chẳng phải anh cũng cố chấp như vậy sao? Được rồi, cuối cùng, Jin vẫn không thể làm gì được tên cố chấp này, lau mồ hôi trên trán đi. Cảnh sát đã rời khỏi đây rồi. Tiếp theo cậu định làm gì? Cánh cửa căn phòng chứa đạo cụ sân khấu bị người bên ngoài cẩn thận mở ra một khe nhỏ. Ánh sáng từ hành lang hắt vào, một bóng người lặng lẽ bước vào, mục tiêu vô cùng rõ ràng, đi thẳng về phía đống thảm cuộn đặt trong góc. Ngay khi người đó cúi xuống, đưa tay định lấy thứ gì đó ra khỏi những cuộn thảm, ánh đèn trong phòng đột nhiên sáng lên. Vị thám tử thiếu niên tuấn tú bước vào, trong đôi mắt sáng ngời lóe lên vẻ tinh quái, quả nhiên, hung thủ thật sự chính là anh, Amano Soichi. Đạo diễn sân khấu đứng thẳng dậy, vẻ mặt vẫn bình tĩnh, cậu đang nói gì vậy? Chẳng phải hung thủ là Miura sao? Đó chỉ là một cái bẫy. Kudo Shinichi nở nụ cười tự tin như đã nắm chắc chiến thắng. Một cái bẫy được bố trí để tìm ra chứng cứ chứng minh anh mới là hung thủ. Tại sao lại là tôi? Trong nụ cười của Amano Soichi hiện lên vài phần bất lực vì bị hiểu lầm. Thời gian tôi không có chứng cứ ngoại phạm chỉ kéo dài vài phút. Trong khoảng thời gian ngắn như vậy, nếu hiện trường giết người ở ngay trong căn phòng này, anh hoàn toàn có thể gây án. Kudo Shinichi không hề bị ảnh hưởng. Cậu nhìn lướt qua những vật dụng xung quanh rồi tiếp tục. Sau khi sát hại Karen San tại đây và không biết phải xử lý thế nào, có hai lý do khiến anh nghĩ tới việc treo thi thể cô ấy lên. Vị thám tử thiếu niên giơ ngón trỏ. Thứ nhất, anh muốn ngụy trang vụ án thành thủ pháp con rối giật dây được nhắc tới trong bức thư đe dọa, khiến mọi người tập trung nghi ngờ kẻ đã viết bức thư. Còn lý do thứ hai là che giấu thủ pháp giết người thật sự. Thủ pháp giết người thật sự. Thanh tra Meger, người được Kudo Shinichi gọi điện yêu cầu quay lại giữa đường, tò mò hỏi. Kudo Shinichi nhìn đạo diễn sân khấu, mục đích của anh không phải treo thi thể lên cao, mà là khiến thi thể rơi xuống, dùng cú va đập ấy để che giấu cách anh thật sự đánh chết nạn nhân. Che giấu cách đánh chết nạn nhân. Thanh tra Meger có phần không theo kịp suy luận của vị thám tử thiếu niên. Jin đi tới chiếc bàn đặt máy tính, mở đoạn phim trước đó hắn từng cho Kudo Shinichi xem. Trong video, thi thể Tamotsu Karen được treo lên cao, vì tư thế khiến đầu ngửa ra sau, mái tóc lẽ ra phải rũ xuống hoàn toàn theo trọng lực. Thế nhưng có vài lọn tóc lại dính chặt vào da đầu với hình dạng vô cùng kỳ lạ. Thứ khiến tóc dính lại chính là máu. Kudo Shinichi nói, trên đầu cô ấy vốn đã có một vết thương, máu từ vết thương đó làm các sợi tóc dính vào nhau, hơn nữa đã bắt đầu đông lại. Nhưng sau khi thi thể Tamotsu Karen rơi xuống, tất cả mọi người đều cho rằng vết thương trên đầu được tạo ra khi cô ấy đập xuống sàn sân khấu. Anh đã lợi dụng ảo giác đó để che giấu nguyên nhân tử vong thật sự của Karen San. Biểu cảm trên mặt Amano Shoichi dần trở nên cứng đờ, vì vậy, anh chính là hung thủ sát hại Tamotsu Karen. Kudo Shinichi giơ tay chỉ thẳng về phía hắn. Chỉ dựa vào việc tóc cô ấy dính trên đầu mà kết luận tôi là hung thủ sao? Vẻ mặt Amano Shoichi chỉ cứng lại trong khoảnh khắc rồi nhanh chóng khôi phục. Như vậy không đủ sức thuyết phục. Cậu nói Karen San đã chết vì vết thương trên đầu, nghĩa là cô ấy bị sát hại từ rất lâu trước khi lên sân khấu. Nhưng lúc đó tôi vẫn luôn ở cùng nhân viên. Hơn nữa, lúc 8 giờ 45, cậu và người quản lý cũng từng tới đây, đúng không? Không sai. Kudo Shinichi gật đầu. Amano Shoichi tiếp tục, nếu tôi đã sát hại Karen San trước thời điểm đó, vậy thi thể cô ấy được giấu ở đâu? Chính anh giấu mà lại quên rồi sao? Kudo Shinichi học dáng vẻ của Jin, khẽ nhướng mày.
Chẳng phải thi thể được giấu trong 3 chiếc thùng kia sao? Sắc mặt Amano Soichi lập tức thay đổi. Lần đầu tới đây tìm Karen-san và khi quay lại sau khi vụ án xảy ra, căn phòng này luôn khiến tôi cảm thấy có gì đó không cân đối. Kudo Shinichi chậm rãi đi tới bên những thùng sơn sát tường. Thật ra là vì số lượng thùng sơn trước và sau đã thay đổi. Nhìn sắc mặt Amano Soichi dần trắng bệch, Kudo Shinichi cong khóe môi, lần đầu tôi tới đây, số thùng sơn được xếp thành 3 hàng. Còn hiện giờ chỉ còn lại 2 hàng. Cậu đưa tay xé lớp băng dính trên chiếc thùng bên cạnh. Những thùng sơn biến mất đang ở trong đây. Thật ra tổng số thùng sơn không hề thay đổi. Chỉ là trước đó, chiếc thùng vốn dùng để chứa chúng đã được dùng để giấu một thứ khác. Một thứ khác? Thanh tra Megure sững người. Chẳng lẽ là... Không sai, chính là thi thể Karen-san. Kudo Shinichi đứng thẳng người. Anh còn cố tình xếp các thùng lệch nhau, tạo cảm giác chúng không nối liền, khiến người khác không nghĩ tới việc bên trong có thể chứa một thi thể. Nếu kiểm tra cẩn thận, chắc chắn có thể tìm thấy vết máu của Karen-san trên thành thùng. Nếu cậu nhất quyết nói như vậy thì hãy đưa ra chứng cứ. Amano Shoichi tỏ vẻ tức giận. Chứng cứ trực tiếp và đủ sức chứng minh chính tôi đã sát hại Karen-san. Đương nhiên là có. Trên mặt Kudo Shinichi đột nhiên hiện lên một nụ cười bí ẩn. Hơn nữa, tôi còn phải cảm ơn anh. Amano Shoichi sững người. Anh không có đủ thời gian xử lý hung khí đã dùng để sát hại Karen-san. Nhưng tôi lại không biết nó được giấu ở đâu. Vì vậy, tôi cố ý khiến Mira-san bị bắt, để hung thủ thật sự cho rằng mình có cơ hội xử lý chứng cứ. Không, chính xác hơn là để tôi biết anh đã giấu hung khí ở đâu. Cả người Amano Shoichi lập tức run lên. Ánh mắt hắn không thể kiểm soát mà nhìn về phía đống thảm cuộn, nơi vừa rồi hắn định lấy một thứ ra. Sắc mặt Kudo Shinichi đột nhiên hơi khó coi. Cậu dừng lại một chút rồi mới nói tiếp, vì thế, anh đã rơi vào bẫy. Cậu đi tới đống thảm, lấy ra một thanh sắt, trên bề mặt vẫn còn dính vết máu đã chuyển màu sẫm. Đây chính là chứng cứ mang tính quyết định, chỉ cần kiểm tra vết máu và dấu vân tay trên đó. Ban đầu tôi không muốn giết cô ấy, cả người Amano Shoichi trở nên suy sụp. Tôi chỉ muốn. Nhưng cô ấy lại. Chúng tôi từng yêu nhau. Vậy mà cô ấy lại phủ nhận tất cả, còn muốn tôi biến mất. Chúng tôi từng có những ngày tháng tin tưởng lẫn nhau. Nhưng rồi, giọng hắn cuối cùng bị tiếng nghẹn ngào tra lấp. Amano Shoichi, thanh tra Meger bước tới, giọng trầm xuống. Hiện giờ tôi bắt giữ anh vì tình nghi sát hại Tamotsu Karen. Thanh tra Meger còng tay Amano Shoichi rồi đưa hắn rời đi. Các cảnh sát cũng lần lượt rút khỏi hiện trường. Khách sạn nhất thời trở nên trống trải. Đợi tất cả mọi người ra khỏi căn phòng, Kudo Shinichi cuối cùng không thể chống đỡ thêm, quỳ xuống sàn, hai tay siết chặt trước ngực. Có thể nhịn lâu đến vậy, tôi bắt đầu hơi khâm phục cậu rồi đấy, Kudo Shinichi. Jin nắm lấy cánh tay cậu, kéo người đứng dậy rồi đỡ đi ra ngoài. Tôi, biểu hiện, thế nào? Kudo Shinichi đứt quãng hỏi. Rất tốt. Jin liếc những giọt mồ hôi dày đặc trên gương mặt thiếu niên bên cạnh, hạ giọng. Dáng vẻ vừa rồi của cậu, chói mắt đến mức khó nhìn thẳng. Đó là thứ ánh sáng chỉ cần nhìn thấy một lần sẽ khắc sâu vào mắt, rất khó xóa nhòa. Jin đỡ Kudo Shinichi đi dọc hành lang dài. Xung quanh chỉ vang lên tiếng bước chân lảo đảo của vị thám tử thiếu niên. Sự yên tĩnh nhất thời trở nên khác thường. Thiếu niên tóc đen, mắt đen dần chậm bước. Có chuyện gì vậy? Kudo Shinichi vẫn miễn cưỡng giữ được tỉnh táo, nhận ra sự thay đổi của người bên cạnh liền hỏi. Jin không trả lời, hắn đột nhiên đỡ Kudo Shinichi đi về phía thang máy rồi nhấn nút gọi lên. Jin. Một cảm giác bất an bất chợt dâng lên trong lòng Kudo Shinichi. Cậu nhìn người bên cạnh, không cần lo. Chỉ là vài con sâu nhỏ thôi. Jin liếc hành lang dài phía sau, một tay rút khẩu súng bên hông. Cậu phải tìm một nơi trốn trước. Tôi có chìa khóa phòng Karen-san. Cơn đau trong lồng ngực như đang sôi trào khiến Kudo Shinichi gần như không biết mình đang nói gì. Tên tóc mái mì ăn liền đó nhờ ran. Giao cho tôi. Trong túi. Đúng lúc này, thang máy cuối cùng cũng tới tầng của bọn họ. Jin đỡ Kudo Shinichi bước vào. Ngay khi cửa thang máy khép lại, hắn nheo mắt. Với thị lực nhạy bén của một sát thủ hàng đầu, Jin nhìn rõ ở cuối hành lang xuất hiện vài bóng người màu đen, đang nhanh chóng tiến lại gần. Room. Thiếu niên tóc đen, mắt đen lạnh lùng thốt ra cái tên ấy. Thang máy nhanh chóng đi lên. Jin vòng tay đỡ lấy thiếu niên gần như hoàn toàn dựa vào người mình, nghiêng đầu nhìn những con số không ngừng thay đổi trên màn hình. Có phải rất nguy hiểm không? Kudo Shinichi cố gắng giữ tỉnh táo, cơn đau liên tục lan khắp cơ thể khiến cậu siết chặt lớp áo trong tay. Tình hình này tôi vẫn có thể xử lý. Jin cảm nhận cả người thiếu niên đang run rẩy, chân mày lập tức cau lại. So với chuyện đó, cậu còn chịu được không? Yên tâm đi, vị thám tử thiếu niên khó khăn nói, mái tóc đen ướt đẫm mồ hôi dính trên trán, làm làn da càng trở nên trắng nhợt. Tôi là Kudo Shinichi mà yêu ê. Rõ ràng chỉ đang cố gượng,
Jin nhìn cậu một lúc rồi rời mắt. Cũng không còn cách nào. Kudo Shinichi thậm chí không còn sức để cười khổ. Với dáng vẻ hiện giờ, tôi căn bản không thể xuất hiện trước mặt mọi người. Keng, thang máy dừng tại tầng 20. Jin nhấn nút lên tầng thượng, sau đó đỡ Kudo Shinichi bước ra. Vì toàn bộ nhân viên đã được sơ tán, tòa nhà lúc này hoàn toàn không một bóng người. Như vậy cũng thuận tiện cho những con chuột ẩn trong bóng tối hành động. Nghĩ vậy, Jin cụp mắt, che giấu ánh lạnh nơi đáy mắt. Hắn nhanh chóng mở cửa phòng nghỉ của Tamotsu Karen, đỡ thiếu niên trong lòng bước vào rồi đóng cửa lại. Trong phòng không bật đèn, dựa vào thị lực nhạy bén, Jin đỡ Kudo Shinichi đi về phía giường, đồng thời lấy điện thoại gọi một số. Chuẩn bị thế nào rồi? Em đã bố trí mọi thứ theo yêu cầu của đại ca. Vodka trả lời qua điện thoại, chỉ cần đại ca ra lệnh, Rome sẽ lập tức bị nổ bay lên trời. Đồ ngốc, bom dùng để che giấu dấu vết của tôi. Jin cố kiềm chế xúc động muốn ném tên ngu ngốc này tới tận chân trời. Zoom đã rời khỏi đây từ lâu, cứ ở yên đó, chờ tôi liên lạc lại. Đại ca hiện giờ vẫn còn trong khách sạn sao? Vodka hỏi. Zoom để lại vài con chuột khiến tôi ngứa mắt, tôi sẽ xử lý chúng. Jin vừa nói điện thoại vừa định đặt Kudo Shinichi xuống giường. Nhưng cơn đau trong lồng ngực bất ngờ dâng lên khiến động tác hắn cứng đờ. Một giây sau, vì mất thăng bằng, hắn bị Kudo Shinichi gần như đã mất hoàn toàn ý thức đè xuống giường. Điện thoại cũng rơi sang một bên. Đại ca bị sao vậy? Jin cố đè cơn đau không ngừng lan khắp cơ thể, bình ổn nhịp thở rồi nhặt điện thoại lên. Ôn chết đi được, đồ ngốc, đê đại ca. Vodka sững người, cẩn thận lên tiếng. Lát nữa tôi sẽ liên lạc lại. Jin nói xong liền dứt khoát cúp máy. Nhiệt độ nóng rực từ người đang đè trên hắn không ngừng truyền qua lớp áo, cộng thêm cơn đau dữ dội trong cơ thể, như thể toàn bộ xương cốt sắp bị bẻ gãy. Trên trán Jin nhanh chóng phủ một lớp mồ hôi. Hắn cố gắng giơ tay, đẩy vai vị thám tử thiếu niên. Này, Kudo. Nhưng ngoại trừ cảm giác lớp áo của mình đang bị người kia siết ngày càng chặt, hắn không nhận được bất kỳ phản ứng nào. Lúc này, Kudo Shinichi đang dùng chút tỉnh táo cuối cùng để cố nhịn, không phát ra tiếng trước mặt người này. Toàn bộ cơ bắp căng cứng đến mức run rẩy. Cậu biết chỉ cần thả lỏng dù chỉ một chút, tiếng rên đau đớn sẽ lập tức thoát ra qua kẽ răng. Cơ thể người đang nằm trên hắn cứng đờ như một tảng đá. Rõ ràng Kudo Shinichi đang phải chịu đựng cơn đau vô cùng dữ dội. Chỉ cần hơi nghiêng mặt, Jin đã có thể nhìn thấy đôi mắt nhắm chặt cùng hàng mày nhíu sâu của thiếu niên. Im lặng một lát, hắn đưa tay gạt phần tóc mái đã bị mồ hôi thấm ướt trên trán Kudo Shinichi sang bên, lòng bàn tay khẽ vô lên nếp nhăn giữa hai đầu mày cậu. Một lúc lâu sau, Jin nghe thấy tiếng thở dài trầm thấp của chính mình. Đúng là một tên ngốc. Cố chấp. Dưới ánh sáng mờ tối, tứ chi của hai thiếu niên đan vào nhau trên giường, tạo thành một tư thế ôm vô cùng thân mật. Thiếu niên nằm phía dưới có mái tóc đen dài xõa khắp đệm. Những ngón tay trắng trẻo nhẹ nhàng vuốt lên giữa hai đầu mày của người đang tựa như chìm vào giấc ngủ. Trong không khí đột nhiên xuất hiện một bầu không khí dịu dàng khó gọi tên. Khung cảnh ấy kéo dài cho tới khi cơ thể một trong hai người đột nhiên run lên. Ngay sau đó, thân hình thiếu niên bắt đầu thu nhỏ với tốc độ có thể nhìn thấy bằng mắt thường, tựa như một phép màu, cuối cùng trở lại dáng vẻ của một đứa trẻ. Jin cố nhịn cơn đau nóng rát đang lan từ toàn thân lên lồng ngực, đưa tay về phía vai đứa nhỏ nằm trên người mình, định đẩy cậu sang bên. Nhưng vì cơ thể Kudo Shinichi đã thu nhỏ hoàn toàn, bàn tay hắn trực tiếp chạm vào làn da trần trụi của đứa nhỏ. Jin mặt không cảm xúc rút bàn tay đã dính đầy mồ hôi về, do dự một lát, hắn liếc đứa nhỏ vẫn đang hôn mê, sau đó đưa tay lau lòng bàn tay lên bộ quần áo vốn thuộc về Kudo Shinichi. Sau khi lau sạch mồ hôi, Jin nắm chiếc cổ áo rộng thùng thình đối với một đứa trẻ, nhấc Conan lên như xách một con mèo nhỏ. Hắn vốn định tiện tay ném đứa nhỏ lên giường, nhưng động tác lại đột nhiên khựng lại. Cuối cùng, Jin nhẹ nhàng đặt vị thám tử thiếu niên đã biến trở lại thành Edogawa Conan xuống đệm. Hắn tiện tay tháo đôi kính áp tròng đã đeo suốt cả đêm, sau đó nhìn về phía cửa. Đôi mắt xanh sẫm không còn bị che giấu tựa như ánh mắt của một mãnh thú đang khóa chặt con mồi. Sát khí lạnh lẽo dâng lên từ đáy mắt, lan tràn khắp căn phòng. Jin, giọng trẻ con hơi khàn vang lên phía sau. Jin sững người, sát khí vừa tràn ra lập tức được thu lại. Hắn quay đầu nhìn sang. Edogawa Conan đang khó khăn chui đầu ra khỏi bộ đồng phục trung học rộng lớn. Trong đôi mắt xanh lam sáng ngời hiện rõ vẻ mệt mỏi không thể che giấu. Vụ án vừa rồi cùng quá trình cơ thể thu nhỏ đã tiêu hao của cậu quá nhiều sức lực. Tỉnh lại nhanh vậy sao? Duyên liếc đứa nhỏ, xác nhận cậu không có gì đáng ngại rồi lại chuyển sự chú ý về phía cửa. Bàn tay trái đang nắm chuôi súng chậm rãi siết chặt. Đã xảy ra chuyện gì sao? Nhận ra hành động khác thường của Jin, Conan lo lắng cau mày. Có mấy con sâu bám theo. Jin trả lời mơ hồ. Jin. Trên chiếc giường phía sau vang lên tiếng vải áo sột soạt. Jin thở dài, cậu nằm yên đó. Tôi sẽ xử lý. Rất khó đối phó sao? Thái độ nghiêm túc của Jin khiến Conan bất an. Cậu có cảm giác tình cảnh hiện tại xảy ra là vì mình. Có một chút. Jin nghiêng đầu, lắng nghe động tĩnh bên ngoài.
Đối phương dường như sử dụng súng giảm thanh nên không tạo ra tiếng động quá lớn. Từ khóe mắt, hắn nhìn thấy vẻ lo lắng xen lẫn áy náy trên gương mặt đứa nhỏ. Sau một thoáng sững người, Jin lập tức hiểu Conan đang nghĩ gì. Không phải vì cậu, những kẻ đó nhắm vào tôi. Nói cho cùng, chính hắn mới là người kéo cậu vào chuyện này. Nhưng nếu không phải vì phải bảo vệ tôi, anh cũng sẽ không bị mắc kẹt ở đây. Conan nói, nếu không phải cậu biến thành trẻ con trong tình huống này, buộc phải tránh khỏi tầm mắt của mọi người này cũng sẽ không. Nếu đã như vậy, cậu đi trước đi. Jin dắt súng ra sau eo, bước nhanh tới rồi nhấc Conan đang mắc kẹt trong đống quần áo lên. Hả? Khoan, Conan còn chưa phản ứng đã cảm thấy cơ thể mình bị nhấc bổng. Jin đi tới bên tường, kéo mở một cánh cửa nhỏ. Đây là... Conan dũng người, ống chuyển đồ giặt sao? Một giây sau, cậu đã bị nhét vào trong. Khoan đã. Jin, anh, cậu rời khỏi đây trước. Lát nữa tôi sẽ tới tìm cậu. Jin vừa nói vừa định đóng nắp lại, nhưng Conan lập tức túm chặt lấy tay hắn. Chờ đã. Jin, anh đừng làm bừa. Đứa nhỏ ngẩng đầu nhìn hắn. Tình hình hiện giờ, chỉ là vài con sâu, tôi đối phó được. Vì đeo kính áp tròng quá lâu, xung quanh đôi mắt xanh sẫm đẹp đẽ của Jin phủ đầy những đường tơ máu đỏ tươi. Thế nhưng ánh mắt hắn vẫn trong trẻo và sắc bén. Khi nhìn đứa nhỏ, một tia dịu dàng nhàn nhạt thoáng lướt qua. Không cần lo, tôi sẽ trở lại rất nhanh. Bị ánh mắt ấy nhìn chăm chú, Conan nuốt toàn bộ những lời định nói xuống. Cuối cùng, cậu hé miệng, cố gắng cong khóe môi, nở nụ cười giống như thường ngày. Tôi đâu phải Matilda, Jin. Tôi biết, cậu chỉ là Kudo Shinichi, không phải Matilda. Tôi cũng không phải Leon. Jin giơ tay, khẽ vỗ lên đầu Conan. Dưới ánh mắt càng lúc càng mở lớn của đứa nhỏ, thiếu niên tóc đen cúi người xuống. Một ý cười nhàn nhạt lướt qua đáy mắt hắn, tựa như ánh trăng mỏng manh. Nhưng một nụ hôn tạm biệt giống họ cũng không tệ. Những từ cuối cùng biến mất trong xúc cảm mềm mại, ấm áp nơi khóe môi Conan. Khi Jin đứng thẳng người trở lại, đúng như dự đoán, hắn nhìn thấy vị thám tử nhỏ đã hoàn toàn hóa đá. Quả nhiên, không ngoài dự liệu. Jin cong khóe môi, nghe lúc Edowa Conan còn chưa hoàn hồn, lập tức đẩy cậu vào sâu bên trong ống chuyển đồ giặt rồi đóng nắp lại. Tiện thể nhốt luôn những tiếng kêu như á á. Jin, anh lại đánh lén. Ở bên kia tấm ván, hoàn thành toàn bộ động tác, Jin chống một tay lên tường. Một lúc lâu sau, hắn mới ngẩng đầu, ánh mắt nhìn chằm chằm cánh cửa phòng. Khóe môi cong lên thành một đường lạnh lẽo, tàn nhẫn. Khẩu Beretta đen nhánh đã nằm gọn trong tay. Bắt đầu dọn sạch hiện trường. Khách sạn thuộc tập đoàn Suzuki nổi tiếng với các dịch vụ tiện nghi và chu đáo. Trong mỗi căn phòng đều có một ống chuyển đồ giặt riêng, nối thẳng tới phòng giặt ở tầng 1. Giữa một đống ga giường và vỏ chăn chất đầy phòng giặt, một cái đầu đen nhỏ đột nhiên nhô lên. Edogawa Conan đỏ bừng mặt ngồi giữa đống vải. Khóe môi đang được bàn tay che lại dường như vẫn còn lưu giữ xúc cảm và nhiệt độ của người kia. Chỉ một động tác đơn giản của thiếu niên cũng đủ khiến cậu cảm thấy trái tim mình sắp nổ tung. B bình tĩnh lại. Kudo Shinichi, mày là thám tử cơ mà, có gì nghiêm trọng đâu, chẳng qua chỉ là bị hôn, vị cứu tinh của cảnh sát Nhật Bản, Holmes của thời Heisei, Kudo Shinichi trước đây, Edogawa Conan hiện tại, thành công biến mình thành một quả cà chua chín mọng vô cùng quen thuộc. Không biết đã qua bao lâu, Conan mới dần bình tĩnh lại. Cậu vừa lấy điện thoại ra vừa lẩm bẩm, phải mau gọi cho tiến sĩ, bảo bác ấy mang quần áo tới, còn phải chuẩn bị cho Jin một bộ, để phòng trường hợp cần dùng. Không biết Haibara đã tìm được miếng bánh kia chưa? Nếu tìm được thì tốt. Sau khi nhận được điện thoại, tiến sĩ Agasa nhanh chóng chạy tới. Haibara ai đi cùng không chút khách khí cười nhạo dáng vẻ chật vật của Conan. Conan tức đến nghiến răng nhưng không thể làm gì, chỉ có thể ôm đầy một bụng oán niệm, mặc bộ quần áo trẻ con vào. Ba người rời khỏi khách sạn bằng cửa phụ. Bọn họ vừa ngồi lên chiếc Beetle của tiến sĩ Agasa, đang đỗ bên kia đường thì từ phía khách sạn đột nhiên vang lên một tiếng nổ lớn. Ngay sau đó, ánh lửa chói mắt phóng thẳng lên trời, ngọn lửa rực rỡ nhanh chóng bao phủ toàn bộ khách sạn. Jin, đầu óc Conan lập tức trống rỗng, tai cậu ù đi vì chấn động của vụ nổ, hoàn toàn không nghe thấy bất kỳ âm thanh nào. Nhìn chằm chằm biển lửa trước mặt, Conan lẩm bẩm, Jin vẫn còn ở trong đó, tôi phải đi tìm anh ấy. Cậu đẩy cửa xe, lập tức nhảy xuống, nhưng mới chạy được vài bước, Conan đã ngã xuống đất, cả người hoàn toàn không còn chút sức lực. Chết tiệt, mau cử động đi. Cậu siết chặt lớp vải trên chân mình, tầm mắt hoàn toàn mờ đi. Jin vẫn còn, người vẫn luôn đi bên cạnh bảo vệ cậu, người mang theo nụ cười đẹp đẽ, nói rằng tôi cũng không phải Leon, người đã hứa sẽ trở lại rất nhanh. Jin, nước mắt trong mắt Conan cuối cùng không thể kiểm soát mà rơi xuống. Cậu là Kudo Shinichi cơ mà. Sao có thể ngồi đây khóc nhè? Giọng trẻ con lạnh nhạt vang lên. Conan vẫn còn ngậm nước mắt, lập tức quay phát đầu lại. Một đứa nhỏ toàn thân dính đầy máu, quấn quần áo của người trưởng thành, đang dựa vào lan can cách đó không xa.
mái tóc đen rối tung buông sau lưng. Vodka đứng phía sau cũng có gương mặt đầy vết máu và mồ hôi. Quần áo trên người hắn bị rách ở vài chỗ. Rõ ràng hai người vừa chạy thoát khỏi tình cảnh vô cùng nguy hiểm, trông chật vật đến cực điểm. Jin. Conan đột nhiên lại có sức lực, lập tức lao tới ôm chặt đứa nhỏ trước mặt. Này, nhóc con, đại ca đang bị thương, cậu đừng tùy tiện ôm loạn. Vodka lập tức trung thành bảo vệ đại ca. Xin lỗi, Jin. Anh bị thương có nghiêm trọng không? Phải mau xử lý vết thương. May mà Haibara cũng ở đây. Không sao, chỉ bị va vào vai thôi. Tên ngốc kia đang nói quá lên. Đại ca, câm miệng, đồ ngốc. Nhưng mà Jin, chỉ là vết thương nhỏ. Đừng coi thường tôi, Kudo Shinichi. Kudo Shinichi. Vodka kinh ngạc. Chẳng phải đó là chị dâu sao? Chẳng lẽ, đồ ngốc, câm miệng. Anh ta đang nói linh tinh gì vậy? Nhìn khung cảnh hỗn loạn phía bên kia, Haibara ai không chút biểu cảm nói, thật muốn thiêu rụi cả đám. Tiến sĩ Agasa nhìn luồng khí đen đang lượn lờ sau lưng cô bé, lập tức run rẩy. Ai, cháu tuyệt đối không được kích động. Jin, anh rời khỏi đó bằng cách nào? Trong chiếc Beetle của tiến sĩ Agasa, Conan vừa xử lý vết thương trên cánh tay Jin vừa hỏi. Sau khi giải quyết mấy con sâu đó, tôi nhảy khỏi cửa sổ. Jin đơn giản kể lại, sau đó gặp Vodka. Thật sao? Conan bán tín bán nghi, nhưng tại sao hai người lại chật vật đến vậy? Tên ngốc kia không cẩn thận nhấn nút kích nổ quá sớm, khi chúng tôi còn chưa rời khỏi khách sạn. Dưới ánh mắt không thể tin nổi của Conan, Jin dùng bàn tay không bị thương đỡ chán. Vì vậy, lúc thoát ra ngoài hơi tốn công một chút. Tôi luôn cảm thấy Vodka-san là một sự tồn tại vô cùng thần kỳ. Conan rối rắm một lát rồi lẩm bẩm, anh ta chỉ là một tên ngốc. Haibara ai ngồi bên cạnh, mặt không cảm xúc đưa ra kết luận, nhớ tới trước khi lên xe, tên ngu ngốc kia còn bày ra dáng vẻ đáng thương như thể muốn nói đại ca lại định bỏ rơi em sao. Jin hiếm khi đồng tình với Haibara ai, Vodka bị bỏ lại đang ngồi xổm bên đường, hết lần này tới lần khác nhổ cỏ dưới đất, gương mặt đầy vẻ rối rắm. Hắn vừa biết được một bí mật động trời. Chị dâu của hắn lại chính là tên nhóc đáng ghét suốt ngày quấn lấy đại ca, mở miệng là gọi Jin, Jin. Hơn nữa, tên nhóc đó lại chính là Kudo Shinichi. Khi biết người đại ca để ý chính là vị thám tử trung học từng tận mắt chứng kiến giao dịch của bọn họ, Vodka đã phải mất rất lâu mới chấp nhận được thân phận của Kudo Shinichi. Dù sao lập trường của họ vốn hoàn toàn khác biệt, thậm chí còn đối lập. Nhưng đại ca lại một lòng đặt trên người vị thám tử kia, không biết tên đó đã cho đại ca uống thứ thuốc mê hồn gì. Sau khi khó khăn tự thuyết phục mình rằng, không hổ là đại ca, ngay cả thám tử nổi tiếng đó cũng có thể chinh phục, Vodka cuối cùng đã chấp nhận Kudo Shinichi, người gần đây vô cùng kín tiếng và thường xuyên không thấy bóng dáng, trở thành chị dâu. Nhưng không ngờ, tên nhóc đáng ghét kia lại chính là Kudo Shinichi sau khi bị thu nhỏ. Hắn suýt nữa còn cho rằng đại ca dịu dàng với tên nhóc đó là vì muốn chơi trò nuôi dưỡng từ bé. May mà chưa từng để lộ suy nghĩ này trước mặt đại ca. Nếu không, Vodka cảm thấy lạnh sống lưng, tiếp tục nhổ cỏ. Một mảng cỏ lớn đã bị hắn nhổ trụi. Hàng loạt cây cỏ vô tội nằm chết không nhắm mắt bên cạnh. Conan, Jin, cuối cùng hai em cũng về rồi. Khi nhìn thấy hai đứa trẻ đẩy cửa bước vào văn phòng thám tử Mori, trái tim Ran đã treo lơ lửng từ lâu cuối cùng cũng được thả xuống. Lại không nói tiếng nào đã chạy tới nhà tiến sĩ chơi trò chơi. Sau này tuyệt đối không được làm như vậy nữa. Vâng, em xin lỗi, Ran Nichan. Conan ngượng ngùng gãi sau đầu. Chúng em chỉ cảm thấy bữa tiệc quá nhàm chán. Sau này sẽ không thế nữa. Rõ ràng đây là lý do tiến sĩ Agasa nghĩ giúp bọn họ. Có Conan đứng bên cạnh biểu hiện ngoan ngoãn, Jin lười giả vờ thành trẻ con, chỉ cụp mắt, bày ra dáng vẻ thiếu hứng thú. Jin mệt sao? Ran nhìn đứa nhỏ uể oải, lo lắng hỏi. Em có muốn nghỉ ngơi trước không? Jin gật đầu, hiện giờ từng thớ cơ trên cơ thể hắn đều đau nhức. Xem ra sử dụng cơ thể trẻ con để thực hiện những hoạt động dữ dội như vậy vẫn có phần miễn cưỡng. Jin, vết thương của anh. Thấy Jin không chút do dự đi thẳng về phía phòng tắm. Conan liếc Ran đang ngồi trong phòng khách, rồi kéo tay áo hắn, hạ giọng nói, không phải vết thương nghiêm trọng. Jin nhớ tới mồ hôi, bụi bẩn và vết máu đang dính trên người, chân mày càng cau chặt. Trên người bẩn quá. Nhưng vết thương của anh không thể dính nước. Conan sốt ruột. Tại sao bệnh sạch sẽ của tên này lại phát tác đúng lúc như vậy chứ? Jin khẽ chậc một tiếng. Nhìn đứa nhỏ đang nghiêm túc lo lắng trước mặt, hắn đột nhiên nheo mắt, hạ thấp giọng, cậu muốn giúp tôi tắm sao? Mặt Conan lập tức đỏ bừng. Đúng là vẫn động một chút đã đỏ mặt. Nhận được phản ứng như mong muốn, Jin xoay người định tiếp tục đi vào phòng tắm, nhưng tay áo hắn đột nhiên bị kéo lại. Jin quay đầu. Conan đã quay mặt sang một bên, chỉ để lộ vành tai đỏ rực. Nếu anh nhất định cần tôi giúp thì tôi có thể đồng ý, đây đợi tôi đi lấy đồ ngủ. Thôi, không cần, tôi đâu có nói cậu nhất định phải giúp. Hai tai Jin đột nhiên nóng lên. Hắn giật tay áo về, đầu cũng không quay lại,
bước vào phòng tắm rồi đóng sầm cửa. Nhìn đứa nhỏ không chút biểu cảm trong gương, Jin nhạy bén nhận ra vành tai đỏ rực lẫn giữa mái tóc bạch kim. Hắn đưa tay bóp thử, nhiệt độ nóng bỏng lập tức truyền tới đầu ngón tay. Tên đó, sao đột nhiên lại trở nên táo bạo như vậy? Jin nhìn vệt đỏ mãi không tan trên tai, có phần bực bội cau mày. Conan đứng nhìn cánh cửa phòng tắm đóng chặt, đưa tay gãi đầu. Là ảo giác sao? Sao vừa rồi Jin hình như hơi nói lắp? Chẳng lẽ Jin đang xấu hổ? Đột nhiên nghĩ tới khả năng táo bạo ấy, Conan lập tức mở to mắt. Khóe miệng không thể kiểm soát mà cong lên. Không hiểu sao lại có cảm giác sung sướng như vừa trả được thù. Không được, không được, chắc chắn cậu đã bị Haibara làm hư rồi. Conan đưa tay vỗ lên đôi má đang nóng, cố gắng điều chỉnh lại tam quan của một vị thám tử trung học chính trực. Mặc dù Duyên nhiều lần khẳng định vết thương không đáng ngại, Conan vẫn không thể yên tâm. Nhìn cánh cửa phòng tắm vẫn đóng chặt, đứa nhỏ lần thứ 5 đi ngang qua cửa, không nhịn được thở dài. Mới 3 phút thôi, nhưng chẳng phải chỉ cần tắm sơ qua là được sao? Cho nên người mắc bệnh sạch sẽ đúng là... Conan lại thở dài. Hả? Khóe mắt cậu nhìn thấy Gian đang cầm điện thoại trong phòng khách, không biết nói chuyện với ai. Conan đoán có lẽ là Sonoko, vốn định thu lại ánh mắt, nhưng khi nhìn thấy nụ cười trên mặt Gian, động tác lập tức khựng lại. Đó là nụ cười có chút xấu hổ nhưng không thể che giấu niềm vui. Nhìn đôi mắt sáng long lanh cùng vệt đỏ nhàn nhạt trên gò má Ran, Conan không khỏi cau mày. Trong lòng lập tức dâng lên dự cảm chẳng lành rằng cây cải trắng mình vất vả nuôi lớn sắp bị một con heo nào đó ủi mất. Hôm nay thật sự rất cảm ơn anh, Akai-san. Tiến lại gần vài bước, Conan nhạy bén nghe thấy một cái tên. Sắc mặt cậu lập tức tối xuống. Akai Shuichi. Tại sao lại là người này? Mập mờ không rõ với Jin thì thôi, bây giờ còn có ý đồ với Gian. Không biết người bên kia nói gì, Gian bật cười. Đôi mắt sáng cong thành hai vầng trăng non xinh đẹp. Nụ cười vui vẻ, không chút phòng bị ấy khiến Conan sững người. Cậu chưa từng nhìn thấy Gian cười như vậy, hoàn toàn khác với vẻ lo lắng, cau mày hỏi Shinichi, bao giờ cậu mới trở về? Mỗi lần nói chuyện với cậu, một người có thể khiến Gian cười thoải mái, vô tư như vậy eo. Mặc dù vẫn cảm thấy hơi chướng mắt, nhưng tên kia cũng không phải hoàn toàn không có điểm tốt. Vị thám tử trung học nghĩ vậy rồi xoay người. Vừa hay lúc đó, Jin đã tắm xong và đẩy cửa phòng tắm bước ra. Conan lập tức chạy tới, ôm chặt lấy đứa nhỏ hoàn toàn không đề phòng. Jin, tôi không vui. Jin vốn định tránh ra, nhưng động tác lập tức khựng lại. Sao vậy? Ran cô ấy. Đứa nhỏ vừa tắm xong, hơi nước trên người vẫn chưa tan hết. Cơ thể mềm mại mang theo hương thơm nhàn nhạt của sữa tắm. Conan vẫn đang chìm trong suy nghĩ mình lại ôm được Jin, hoàn toàn không suy nghĩ đã mở miệng. Nhưng chưa kịp nói hết, cậu đã nhìn thấy đôi mắt Jin chậm rãi nheo lại. Ran. Jin nhìn thẳng vào đứa nhỏ đang ôm mình, Conan mờ mịt chớp mắt, đúng vậy, là Ran, cô ấy. Jin đột nhiên đưa tay bóp lấy hai má cậu, người phụ nữ đó hiện giờ đã được Akai Shuichi để mắt tới. Cậu hết cơ hội rồi. Cơ hội gì? Conan sững người. Nhìn vẻ mặt hoàn toàn mờ mịt của cậu, rõ ràng đang viết đầy câu tôi không hiểu anh nói gì, Jin buông tay, lạnh nhạt nói một câu không có gì rồi đi về phía phòng ngủ. Có lẽ hắn đã suy nghĩ quá nhiều. Tên này rõ ràng vẫn là một kẻ hoàn toàn chưa hiểu chuyện tình cảm. Shinichi. Nửa đêm nhận được điện thoại của người bạn thanh mai trúc mã, Ran dụi đôi mắt còn ngái ngủ rồi ngáp một cái. Sao cậu gọi muộn vậy? Có chuyện gì sao? Xin lỗi, Ran, đã làm phiền cậu nghỉ ngơi. Sau một hồi suy nghĩ, Conan vẫn quyết định gọi điện cho Ran. Cậu lén bò dậy giữa đêm, trèo qua cửa sổ, đi tới con hẻm nhỏ bên cạnh văn phòng rồi dùng nơ thay đổi giọng nói để gọi cho cô. Chỉ là tớ có vài chuyện muốn nói với cậu. Liên quan tới cô bạn gái cao lớn của cậu sao? Gian lại ngáp một cái. Không khí cuối thu về đêm khá lạnh. Cô run nhẹ, đưa tay khoác thêm một chiếc áo. Cái đó không phải bạn gái của tớ. Conan lập tức đỏ mặt, nhưng vẫn quyết định sử dụng lời giải thích đã chuẩn bị từ trước. Người ấy chỉ là thân chủ của vụ án lần này, vì bị cuốn vào một vụ việc nên mới nhờ tớ giúp đỡ. Vậy nghĩa là hiện giờ Shinichi vẫn chưa có người mình thích sao? Ran hừ nhẹ, rõ ràng không tin lời giải thích ấy. Akai-san đã nói hết với tớ rồi. Cậu đang yêu, sao tên đó chuyện gì cũng nói với cậu vậy? Conan gần như phát điên, nhưng trước cô gái đã lớn lên cùng mình từ nhỏ, cuối cùng cậu vẫn lựa chọn thừa nhận, tớ. Đúng là đã có người mình thích, chỉ cần nghĩ tới người kia, gương mặt Conan lập tức nóng lên. Quả nhiên, Gian cố tình kéo dài giọng, còn luôn miệng nói mình bận điều tra vụ án, không thể trở về. Rõ ràng cậu đang bận yêu đương thì có. Tớ thật sự đang điều tra vụ án, không thể kể sự thật cho Gian. Conan chỉ có thể chột dạ giải thích. Chẳng qua tớ gặp được người ấy trong quá trình điều tra thôi. Sau đó lập tức chìm sâu vào tình yêu, không thể tự thoát ra. Ran bắt đầu trêu chọc người bạn lớn lên cùng mình. Mờ mới không có. Conan lập tức kêu lên, sau đó nhanh chóng chuyển chủ đề. Cậu còn nói tớ, cậu và Akai-san là thế nào?
Tên đó đang theo đuổi cậu, đúng không? Bị tấn công bất ngờ, Gian lập tức lắp bắp giải thích. Cậu nói linh tinh gì vậy? Akai-san chỉ là... Đừng phủ nhận nữa, Ran. Hôm nay ở khách sạn, tớ đã nhìn thấy rồi. Conan cau mày. Cậu cũng đâu phải hoàn toàn không có cảm giác với tên đó. Ai cần cậu lo, bị nói trúng tâm sự. Gian hừ lạnh. Cậu cứ tiếp tục sống cùng người yêu tính tình khó chịu, lại còn rất khó ở chung của mình đi. Nói xong, cô lập tức cạch một tiếng cúp điện thoại. Vừa bị nói trúng đã thẹn quá hóa giận. Vậy mà còn nói không thích Akai Suichi. Conan nhún vai, sau đó lại lẩm bẩm, nhưng cô ấy lại miêu tả Jin như vậy sao? Tính tình khó chịu, khó ở chung gì chứ? Cậu trèo qua cửa sổ trở vào phòng. Đứng ngoài trời lạnh lâu như vậy, khi chui vào chăn ấm, Conan không nhịn được thở dài thoải mái. Gọi điện xong rồi sao? Jin đột nhiên lên tiếng, anh vẫn chưa ngủ à? Conan giật mình quay đầu, vừa hay đối diện với một đôi mắt hoàn toàn không có vẻ buồn ngủ. Cậu rời giường gây ra động tĩnh lớn như vậy, tôi làm sao không tỉnh? Jin lười biếng khép hờ mắt, trông giống một con mèo đang nằm phơi nắng trong mùa đông. Xin lỗi, Conan hạ giọng. Sau này gọi điện thì đừng ra ngoài. Jin đưa tay từ trong chăn, nắm lấy bàn tay lạnh buốt của Conan, truyền hơi ấm từ người mình sang cho cậu. Tôi không muốn sáng hôm sau phải nhìn thấy một con mèo bệnh. Rõ ràng chẳng khó ở chung chút nào, cảm nhận hơi ấm không ngừng truyền tới từ người bên cạnh. Conan âm thầm lẩm bẩm. Cậu nói gì? Cơn buồn ngủ dần dâng lên, Jin không nghe rõ. Conan lắc đầu, không có gì. Ngủ đi, tiến sĩ nói cuối tuần này muốn đưa mọi người đi chơi xa, chúng ta phải nghỉ ngơi cho tốt. Ông lão kia lại nghĩ ra trò gì mới sao? Chỉ là hoạt động mỗi năm một lần thôi. Không biết lần này tiến sĩ đã chuẩn bị những gì? Tôi hoàn toàn không hứng thú. Đừng nói như vậy. Lần này đội thám tử nhí cũng sẽ tham gia. Vậy tôi càng không muốn đi. Nhưng tôi muốn đi cùng anh. Từ khi nào cậu lại biết nói những lời như vậy? Cậu vẫn là Kudo Shinichi sao? C cũng không lâu lắm. Rốt cuộc anh có đi không? Được,